Pimple còn tham gia giảng dạy các khóa đào tạo về Cerec, InLab, laser, dịch nha kỹ thuật số, cấy ghép implant cho các bác sĩ tại khu vực Đông Nam Á. Và diễn giả ngày thứ hai của chúng ta ngày hôm nay, tôi muốn giới thiệu đến quý vị chính là bác sĩ Xuân Sen. Bác sĩ hiện đến từ Đài Loan và đang là giảng viên và cố vấn nghiên cứu tại Trung tâm Đào tạo Cerec châu Á. Ngoài công việc tại trung tâm thì bác sĩ Sen còn đang giảng dạy tại Đại học Quốc gia Giang Minh, Đài Loan và là bác sĩ lâm sàng chuyên phục hình thẩm mỹ Cerec tại một phòng khám tư. Đồng thời, bác sĩ Sen còn là nhà đồng sáng lập câu lạc bộ răng Fairy, phục vụ cho các bác sĩ có niềm đam mê về nha khoa kỹ thuật số. Đồng hành với hai diễn giả của chúng ta, tôi xin hân hạnh giới thiệu bác sĩ Trần Hải Phụng trong vai trò chuyển ngữ của chương trình. Bác sĩ Phụng hiện đang là giảng viên bộ môn phục hình khoa răng hàm mặt, Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh. Bác sĩ Phụng sẽ là người chuyển ngữ cũng như kết nối với các bác sĩ trong phần đặt câu hỏi và trả lời cuối chương trình. Trong suốt thời gian hội thảo, nếu quý vị có câu hỏi nào thì vui lòng đặt câu hỏi tại hộp chatbox Q&A ở phía dưới màn hình của quý vị. Đến cuối chương trình thì chúng tôi sẽ tổng hợp tất cả các câu hỏi này và sẽ được giải đáp bởi hai bác sĩ trong phần cuối của chương trình ạ. Và không để cho mọi người phải chờ đợi lâu nữa, tôi xin được kính mời bác sĩ Smita Pimple và bác sĩ Phụng sẽ bắt đầu của chương trình hôm nay. Let's welcome our Dr. Smita Pimple and Dr. Phụng. Please start your presentation. Thank you. Thank you. Hello. Good evening, Vietnam. Good evening, all the panelists. I will share my screen now. Okay, Xin chào các bác sĩ đến từ Việt Nam. Tôi xin bắt đầu chia sẻ màn hình. Mike, can you unshare your screen so I can share mine? Yes. Thank you. Thank you. Can you unshare your screen, Mike? Yes, I already unshared. Okay. Got it. Thank you. Is it visible now? Not yet. Okay. Let me know when you can see my screen. Sure. Yes, we can see your screen now. Okay, so I can start. Good evening, everyone. Once again, today our topic is Go Digital with Cerec, and I'm going to share a little bit in detail about digital orthodontics with Dr. Shen. Một lần nữa xin chào các hội thảo viên ở Việt Nam, và chủ đề của ngày hôm nay là chuyển đổi số với Cerec. Ngày hôm nay tôi xin chia sẻ các thông tin về Cerec cũng như là sẽ nói một phần về chỉnh nha kỹ thuật số. Little bit about me. I am working in Singapore in Dentistry Sirona as a equipment leader and a product manager. Xin giới thiệu đôi nét về bản thân. Tôi làm việc ở Singapore và tôi là giám đốc phụ trách nhóm Dentistry Sirona. Yes. And Mai has already shared about me, so I will not waste too much time on introducing me. So just want to share that I do love doing trainings and webinars, and here today also to share a little bit of information on Cerec today. Thì cô Mai đã giới thiệu về tôi rồi nên tôi sẽ không mất thời gian của quý vị. Thì để tôi hôm nay thì tôi sẽ nói về Cerec, và ngoài cái công việc giảng dạy ra thì tôi cũng rất là thích làm những cái seminar. Thì tôi xin bắt đầu. So just a quick information about the company that I work for, Dentsply Sirona. You have heard Dentsply and Sirona merged in 2016. Thì đây là một cái thông tin về công ty Dentsply Sirona. Thì hai công ty Dentsply và Sirona này đã
hợp tác và phối hợp với nhau thành một công ty vào năm 2016. Yes. And the headquarters are in Germany, US, and Switzerland for different SBUs. Và công ty chính là ở đây là hình ảnh cái công ty chính ở Đức, ở Mỹ và ở Thụy Sĩ. Our mission and purpose is to empower you dental professionals to give a better dental care. Sứ mệnh của chúng tôi là nhằm cung cấp cho các nhà chuyên môn một cái phương tiện tốt nhất để chăm sóc răng miệng. Okay. And our vision is to transform dentistry to improve the oral health worldwide. Và sứ mệnh của chúng tôi là muốn chuyển đổi thực hành nha khoa thành để cải thiện sức khỏe răng miệng toàn cầu. Right. We have about over 10 business units that specialize in CAD/CAM, treatment centers, imaging, and we have all the products that you may be looking for to treat your patients daily. Và tôi đã có rất là nhiều cung cấp rất là nhiều cái đơn vị để cung cấp các giải pháp cho các phòng nha để chăm sóc sức khỏe răng miệng của bệnh nhân mỗi ngày. This is our showroom and training center in Singapore. And I want to welcome all of you to come whenever you visit in Singapore. Và tôi sẽ rất là vui khi được chào đón các bạn đến tại showroom ở Singapore. And this is the showroom and the training academy in Vietnam in various places. I'm sure some of you must have visited. Và đây là showroom cũng như là trung tâm đào tạo của Dentistry Sirona ở Việt Nam. Dr. Smita, it seems like the slide goes slower than your speech. Oh, okay. Yes. So I will pause a little bit after I change the slide, I think. Yes. Thank you. Please, thank you. Okay. So, we have many academies in the APAC region, and we are looking forward to provide a good, better education to all of you as well. Và chúng tôi có nhiều trung tâm đào tạo ở khu vực châu Á Thái Bình Dương, và chúng tôi cũng muốn thiết lập một cái trung tâm đào tạo như thế ở Việt Nam. So our team in Southeast Asia is very big. These are the days without mask when we used to have exhibitions. Thì đội ngũ của chúng tôi ở khu vực Đông Nam Á rất là đông. Vào cái thời kỳ mà chúng ta không cần phải mang khẩu trang thì chúng ta có những cái buổi triển lãm nha khoa rất hoành tráng. So today we are going to go into digital dentistry, and we all know digital dentistry is the future and the future is now. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu với chuyển đổi kỹ thuật số, mà trước đây người ta hay nói là nha khoa kỹ thuật số là tương lai, và bây giờ tương lai là chính là hiện nay nè. So digital dentistry is not just for dentists, it is also for lab technicians and everybody else who is related to dentistry can be a part of it, including the nurses, the hygienists who are doing the scanning now. Và nha khoa kỹ thuật số không chỉ dành cho các bác sĩ lâm sàng mà còn dành về phía của các labo, của kỹ thuật viên, cũng như là những cái đội ngũ về trợ thủ nha khoa. Tất cả những cái ai tham gia trong cái lĩnh vực điều trị cũng là một phần của đội nhóm. So digital dentistry is working in dental labs, and but there are a lot of possibilities for dentists in terms of restorations, implantology and orthodontics. Thì về cái phương diện thực hành trong kỹ thuật số thì chúng ta vừa có về lâm sàng, về có labo, và chia thành 3 cái mảng lớn là về chỉnh nha, về phục hình và về implant. So today I'm going to focus more on orthodontics, and especially going to address the
orthodontic scans to be sent to Invisalign, which is, I think, popular in Vietnam. And Dr. Shen Chen is going to focus more on restorations and implantology. Phần của tôi ngày hôm nay sẽ tập trung vào chỉnh nha, và tôi sẽ trình bày về scan kỹ thuật số để gửi tới các công ty chỉnh nha, ví dụ như gửi tới Invisalign. Và phần tiếp theo là bác sĩ Shen Chen sẽ nói về phục hồi và implant. So let's look at orthodontics with Cerec. We have many treatment options in orthodontics, treating patients with removable, fixed, or aligners, or even functional appliances. Thì chúng ta hãy nói về chỉnh nha với Cerec. Thì chúng ta có rất là nhiều chọn lựa, từ khí cụ tháo lắp tới khí cụ cố định, về khay chỉnh nha và các khí cụ chức năng. Especially when it comes to treatment with aligners. Aligners are the devices which uses transparent aligner systems to straighten the teeth and also provide aesthetic, fast and controlled treatment. They are easy and most adults or even teens prefer aligners. Về điều trị chỉnh nha với khay á, thì chúng ta biết là các khay là cái khí cụ chỉnh nha nó trong suốt, và để điều chỉnh răng cũng như là một cái phương pháp để thay thế mắc cài và dây cung. Thì lựa chọn chỉnh nha với khay thì nó thẩm mỹ, nhanh chóng và có thể kiểm soát được. Bệnh nhân dễ mang và thường là bệnh nhân người trưởng thành đó thì thích hơn. Nhưng mà chúng ta cũng có thể là điều trị ở bệnh nhân tuổi teen. Invisalign is one of the popular aligner brand from Align Technology, but there are many other aligner systems in the market which are getting more and more popular. Và Invisalign là một hãng rất là lớn trên thị trường, và tôi nghĩ là nhiều người đều biết hãng này. Nhưng mà sắp tới sẽ cũng có rất là nhiều những cái hãng lớn để sản xuất các khay chỉnh nha như vậy. Okay, but so when we start with digital dentistry, the basis of all treatment modalities, be it even orthodontics, the basis of everything is digital impression. Và khi chúng ta chuyển đổi qua nha khoa kỹ thuật số thì cái điều căn bản của mọi thứ để bắt đầu đó là lấy dấu kỹ thuật số. So for Cerec, we have different types of intraoral scanners. We have OmniCam, we have Prime Scan. We have also another version which is a tabletop acquisition flexible unit, which is not very popular. Thì các loại máy scan của hãng Cerec bao gồm có Cerec OmniCam, Prime Scan và một cái loại khác là Cerec AF, có nghĩa là một cái acquisition flex, nó là một cái dạng để bàn, một cái đơn vị scan để bàn. OmniCam has been in the market for several years and has been very, very popular so far. Và OmniCam là nó đã có từ nhiều năm nay và rất nổi tiếng. And Prime Scan we just launched in 2019 and has gained more popularity also over a period of time. Còn Prime Scan là một dòng mới vào năm 2019 đến nay, và chúng ta cũng rất là nổi tiếng với các dòng với máy Prime Scan này. So did you know that every year more than 7 million dental digital impressions are taken with Cerec OmniCam? Và bạn có biết là mỗi năm thì có khoảng 7.300.000 dấu kỹ thuật số để dùng máy Cerec OmniCam để scan. So sometimes dentists always say that my assistant can take impression in less than 5 minutes and I don't need a digital scanner. Và có những nha sĩ thì họ nói là người phụ tá của tôi có thể lấy một cái dấu ít hơn 5 phút, có nghĩa là chưa đầy 5 phút nữa, do vậy là tôi không cần scan kỹ thuật số. But it is not just about impression.
It is also the preparation time, taking the impression, creating the model, cleaning up and doing the analysis and looking at the model to make sure that it is accurate. Nhưng mà vấn đề ở đây á, nó không phải chỉ là cái lấy dấu, mà chúng ta còn có những cái bước sửa soạn, tạo mẫu hàm, chúng ta còn phải vệ sinh, rồi phải dọn dẹp, phải phân tích để biết được là cái mẫu của chúng ta hoặc cái dấu của chúng ta lấy ra nó ổn hay không. So if we compare the time that is traditional impression taking versus digital orthodontics, the time taken by digital is much lesser than the total time taken when you do a conventional impression. Khi chúng ta so sánh khoảng thời gian cần thiết để giữa cái lấy dấu truyền thống với lấy dấu scan kỹ thuật số, thì chúng ta thấy là tổng cái thời gian cần thiết vừa để làm các giai đoạn của truyền thống thì tốn nhiều thời gian hơn là lấy dấu kỹ thuật số. Also, the dental models take a lot of space and we need to keep them for several. Và chúng ta cũng biết là các mẫu hàm thịt cao nha khoa khi mà chúng ta lưu trữ nó rất là tốn cái khoảng không gian. So if we compare digital impressions versus conventional impressions, there are a lot of advantages of digital versus conventional. Do vậy khi chúng ta so sánh giữa dấu kỹ thuật số với dấu truyền thống thì chúng ta thấy là cái dấu kỹ thuật số có rất là nhiều ưu điểm. So all in all, if I have to tell you that digital orthodontics allow you to do digital impressions that are fast and secure, more accurate. They allow you to do fast aligner treatment, and they also save you with a lot of digital storage and printing opportunities rather than occupying space in your clinic. Thì về mảng chỉnh nha thì kỹ thuật số với Cerec Ortho và Connect Software sẽ cho chúng ta dấu kỹ thuật số nó sẽ đảm bảo và với thông qua cái quy trình scan được hướng dẫn, chúng ta sẽ có cái điều trị khay nhanh hơn, và chúng ta sẽ có những cái ưu điểm trong cái việc lưu trữ dữ liệu. So Cerec Ortho software is the latest software from Dentsply Sirona, which has some special features, especially for orthodontists. Và Cerec Ortho software là phần mềm mới nhất của hãng Dentsply Sirona và nó có rất là nhiều tính năng. You can do a addition of a model base, you can do the model analysis, and you can also do treatment simulation. Chúng ta có thể làm đế mẫu hàm, thêm đế mẫu hàm, chúng ta có thể phân tích mẫu hàm một cách toàn diện và chúng ta có thể thực hiện mô phỏng điều trị. So this is something very similar to what iTero or Invisalign users are doing with their clean check. Cũng tương tự như là các phần mềm của Invisalign như là iTero và những phần mềm tương tự khác ở đây. Now, if you see here, there are a lot of export options also, other than like Sure Smile, CA Digital, Clear Correct, and open STL file that can be sent to any labs. Chúng ta thấy là chúng ta có nhiều cái lựa chọn khi xuất file để gửi tới các hãng, ví dụ như các hãng Sure Smile, rồi các hãng ở trên, cũng như chúng ta có thể xuất dưới dạng STL để chúng ta gửi cho bất kỳ lab nha khoa nào. And if you are wondering why Invisalign is not there in the export options, it is because Invisalign is a validated workflow with Omnicam but not Prime Scan yet. Và nếu mà bạn tự hỏi tại sao chúng ta không xuất cho Invisalign được thì do là Invisalign đã có một cái hợp tác được với Omnicam, nhưng mà chúng ta chưa có được một cái ký kết để làm việc với Prime Scan.
So just to show you a little bit on the model analysis, this is a video. Let me know if it is running well. It is a video showing how a model analysis is done in Cerec Ortho software. Và đây là một đoạn video để cho chúng ta thấy là chúng ta phân tích mẫu hàm trên phần mềm chỉnh nha như thế nào. Is the video running okay? Yes. Okay. Okay. So you can measure the space, the size of the teeth, and you can do model analysis. You can export the analysis as well. Chúng ta có thể tiến hành phân tích các khoảng, kích thước các răng và phân tích những cái phần trên những cái số liệu trên mẫu hàm. So this model analysis may not be a day-to-day practice for general practitioners, but orthodontists most of the times do use a model analysis, and also some general practitioners. Thì việc phân tích mẫu hàm này không phải là công việc thường quy của các bác sĩ nha khoa tổng quát, nhưng mà đối với các bác sĩ chỉnh nha và một số những bác sĩ nha khoa tổng quát có làm chỉnh nha thì đây là những cái công việc rất cần thiết. This is the option for you to do treatment simulation. So the software can also let you do treatment simulation for the patient to just have a look at how the teeth can be straightened. So it can be used as a patient communication tool to convince the patient for ortho treatment. Đây là tính năng simulation, có nghĩa là mô phỏng điều trị. Bệnh nhân có thể mường tượng cái kế hoạch di chuyển răng. Đây là một công cụ giúp cho bác sĩ giao tiếp với bệnh nhân. So just to put the difference together, you can use Cerec Ortho software, or you can choose to use even another, which is a Connect software, to do orthodontics. You to do full scan to Invisalign with Omnicam. Thì chúng ta có thể dùng Cerec Ortho software kết hợp với Cerec Connect software với cả cái Omnicam hoặc là Prime Scan để chúng ta scan dấu để gửi với cái Cerec Omnicam với Omnicam thì chúng ta có thể gửi dấu này cho hãng Invisalign. Right. So Omnicam is there in the market for long. It is a very small head scanner. It is quite good for you to do even orthodontics or restorative or implant workflows in your practice, and you can also send the scans to Invisalign. So it's an all-in-one scanner. Yeah, đây là cái máy Omnicam. Thì Omnicam như các bạn thấy ở cái hình đó thì cái đầu nó khá là nhỏ và nó rất là linh hoạt, và chúng ta có thể, và nó có mặt ở trong thị trường cũng khá là lâu rồi. Chúng ta có thể dùng Omnicam để lấy dấu kỹ thuật số cho chỉnh nha, cho phục hình và cho implant, cũng như có thể gửi cho Invisalign cũng được. Whereas Prime Scan is the latest new technology scanner, and it does not require any guided scanning, but you can send the scans to any third-party labs as an open STL file or any aligner companies. Thì Omnicam thì chúng ta cần cái hướng dẫn scan, còn đối với Prime Scan nó là một cái công nghệ mới hơn của hãng, và chúng ta không cần phải có cái guided scanning, cái hướng dẫn scan này. Chúng ta có thể xuất file STL và gửi cho bất kỳ lab nào. So Prime Scan is not yet validated for Invisalign, but it is open to many other aligner brands, including SureSmile. Chúng ta chưa thể gửi dấu kỹ thuật số từ máy Prime Scan cho Invisalign, nhưng mà dấu này chúng ta có thể gửi
cho Shoe Smile và các hãng sản xuất khay trong khác. Right. So similarly, iTero or Invisalign has been a integrated workflow, and they want iTero to be, the only scanner. So they are blocking all other newer generation scanners like Prime Scan, Trios 4 or Medit for Invisalign workflow. Thì do hãng Invisalign họ mới ra cái iTero scan, nên là họ chặn hết tất cả các dòng máy scan mới nhất từ các hãng khác, bao gồm là Trios, Medit và Prime Scan, nên là Prime Scan chưa có thể làm việc được với Invisalign. Right. So based on this, my message to you is you should choose a scanner based on what are your needs, rather than choosing a scanner based on what Invisalign wants. Thì khi mà chúng ta phân tích những cái đặc điểm này á, tôi muốn các bác sĩ chọn máy scan dựa vào nhu cầu làm việc của mình, chứ không phải là chọn dựa vào cái máy mà cái yêu cầu của Invisalign. So I'm going to share a case, just a demo case to show how Omnicam can send a scan to Invisalign, just so that you can see that how simple the workflow is to send a scan from Invisalign, from Omnicam to Invisalign. Thì tôi sẽ cho demo một cái ca để cho các bạn thấy là chúng ta có thể scan một cái dấu kỹ thuật số từ máy Omnicam tới hãng Invisalign một cách đơn giản như thế nào. Okay, so this is a Connect software workflow. If you do not want to do any other, model analysis or treatment simulation, you can just use a simple Connect software with your digital impression scanner to do a scan, a guided scan, and send it to Invisalign. So this is the name of the software. Của phần mềm ở đây là Connect software. Như các bạn thấy trên màn hình, thì nếu các bạn không có nhu cầu phải phân tích mẫu hàm và vân vân mà làm mô phỏng, thì các bạn có thể dùng trực tiếp phần mềm Connect software này để lấy dấu và gửi dấu cho hãng. So Cerec is known for its simple steps and simple workflows. This is the first step where we add all the patient related information, just like you create a case. Thì hãng Cerec đã được nổi tiếng với những cái giao diện rất là đơn giản cho người dùng, và đây là các bước nhập liệu, giống như chúng ta nhập những cái thông tin của bệnh nhân vào thôi. So as you can see, there is administration, there is acquisition, there is model, and there is connect. These are the 4 steps to go through a step-by-step workflow to send a case to Invisalign or to any other aligner company. Okay. Các bác sĩ có thể thấy cái màn hình ở phía bên trên đó, là cái thanh bên trên nó có 4 bước, đó là cái administration, rồi acquisition, model với lại connect. Đó là 4 các bước của cái Connect software này để chúng ta lấy dấu. This is a all-in-one software where you can do scans for your crowns, for your bridges, for your aligners, impressions, splint, any other purpose. Và đây là cái phần mềm duy nhất cho phép chúng ta lấy một cái dấu vừa có thể là cho mão, cầu, cho khay chỉnh nha, cho máng nhai. And one very good thing about this software is this software does not require any subscription. Và cái phần mềm này nó cũng không cần phải có cái đăng ký gì hết. So as a step, when you go to acquisition, you are supposed to do 3 scans: upper jaw, lower jaw, and the bite scan. Khi mà lấy dấu thì trình tự của chúng ta là scan hàm dưới, scan hàm trên, scan khớp cắn. And this is very important. Here what you can see is a full arch scan mode. Full arch scan mode is what is required for
the scan to Invisalign. This is the Invisalign requirement. Và khi các bạn scan cho Invisalign á, thì chúng ta nhớ là chúng ta mở cái Full Art Scan Mode, là cái cô khoanh tròn bên dưới á, là hãng Invisalign họ yêu cầu như vậy. So other scanner brands do not require this. So we do not have to do a full arch scan, guided scanning for other brands, but only for Invisalign. Và các hãng khác thì họ không cần phải chọn cái Full Art Scan và có cái hướng dẫn này. Chỉ có Invisalign là cần chúng ta phải chọn chỗ đó. So we start scanning from our lower jaw. You can also start with upper jaw. You can choose which jaw you want to start scanning, but always start scanning from the last tooth and come to the midline on the lingual side. Chúng ta sẽ bắt đầu scan với cái răng sau cùng của hàm răng và tiến dần về đường giữa, và chúng ta scan hướng về phía mặt trong. So the next step is to start from last tooth again and coming towards the midline all over the occlusal surface. Và chúng ta sẽ đi tiếp theo là đi từ cái răng sau cùng đến đường giữa và chúng ta scan mặt nhai. The third step is scan on the buccal side. Bước thứ ba là chúng ta scan ở bên kia. So the guided scanning workflow for orthodontics will allow you to scan one quadrant, and one quadrant. So you see 4 quadrants for 2 jaws. Có nghĩa là cái bước thứ ba chúng ta scan cái phía mặt ngoài, và với cái guided scan thì chúng ta scan phần tư hàm. So after one quadrant, you continue the same process for the other scan, other quadrant, and you complete the entire jaw. Thì sau khi chúng ta hoàn tất 1/4 hàm này xong thì mình sẽ đi scan 1/4 hàm bên kia, cũng từ cái răng sau cùng đến cái đường giữa để chúng ta hoàn tất. The software has the audio clue, so you do not have to keep looking at the scanner, and you can complete the scan just by focusing in patient's mouth. Chúng ta cũng có cái âm thanh đó để chúng ta chỉ cần tập trung vào trong miệng bệnh nhân, chúng ta không có cần phải đưa mắt nhìn cái màn hình. And another advantage of the quadrant scanning step by step is the accuracy of the scan is much better than a free scan done from end to end as per the research. Thì theo nghiên cứu người ta thấy khi mà chúng ta scan từ 1/4 hàm như vậy thì dữ liệu thu thập được nó sẽ chính xác hơn là scan răng từ đầu bên này qua đầu bên kia. So after you finish the lower jaw scan, you do the upper scan and you repeat the same steps. Sau khi chúng ta hoàn tất scan hàm dưới thì chúng ta scan hàm trên cũng cùng các bước như vậy. The software also has the artificial intelligence so that it does not capture or deletes away all the accessory tissue or lip or cheek that has been scanned while scanning. Và phần mềm này cũng có trí tuệ nhân tạo để nó tự động loại bỏ những cái mô không cần thiết, ví dụ như môi má nó lọt vào cái vùng scan. After upper and lower jaw, you need to record the bite registration, which can be done on both the sides. Và sau khi chúng ta scan hàm dưới, hàm trên thì bước tiếp theo là chúng ta scan khớp cắn. So after you record both the sides, the buccal registration, the bite registration, you can go. You are done with the scans, but you don't let the patient go and you're going to check your models. Thì sau khi chúng ta cho bệnh nhân cắn lại, chúng ta scan ở mặt ngoài để chúng ta scan khớp cắn xong thì chúng ta chưa cho bệnh nhân về mà chúng ta bắt đầu qua bước kiểm tra mẫu hàm. So you reach the model stage after you finish your scans, and these models can be used
as a 3D rendering for you to communicate with the patient on the treatment plan. Là đây là tới bước đã tạo ra mẫu hàm, và mẫu hàm này là mẫu hàm 3D giúp cho chúng ta giao tiếp với bệnh nhân. Okay. So you check your upper jaw, lower jaw, you can check the bite, and you are ready to send the scan to Invisalign. Và bây giờ chúng ta kiểm tra hàm trên, hàm dưới, kiểm tra khớp cắn, và bây giờ mình sẵn sàng gửi tới hãng Invisalign. So every clinic has their own Connect Case account, which helps you to send the scans from your clinic to third party. Mỗi phòng nha sẽ có một cái Connect Case Center account. Thì nhờ cái account này chúng ta sẽ gửi đến công ty Invisalign. And this account is free. It does not require any charges or anything. Và để tạo cái account này á, thì miễn phí, không cần phải trả bất kỳ một cái khoản phí nào hết. And the same account will show all your cases that you send to Invisalign, or you send to your restorative cases to the digital labs, or you send your implant cases to anybody, any labs. Và trên account này sẽ thể hiện tất cả các ca chúng ta đã scan để gửi tới hãng Invisalign, hoặc là gửi tới công ty Implant, hoặc là gửi để làm phục hình. The case transfer is very fast, and you can just enter your order data while you're uploading your scans to Invisalign. Thì cái việc chuyển ca này xảy ra rất là nhanh chóng, và chúng ta chỉ cần gửi cái thông tin này cho hãng Invisalign thôi. So if you want to send the case to Invisalign, you need to add Align Technology as one of your lab partner. Nếu chúng ta muốn gửi cho hãng Invisalign á, thì chúng ta cần phải thêm cái Align Technology này vào là một cái đối tác của mình trong phần người nhận á. Other than Align, if you are working with any other lab, you can also add multiple labs in this account for you to be able to send to 30 lab. Thì ngoài hãng Invisalign ra, nếu chúng ta còn làm việc với labo nào á, thì chúng ta mình sẽ thêm cái tên của cái labo đó vào. So after your case is uploaded, you can just go and submit your case, and your case will be sent to Invisalign. Sau khi mình upload ca đó xong thì mình sẽ submit ca, thì cái ca đó sẽ được gửi tới Invisalign. So that's how easy it is for you to use the OmniCam to do a guided scan and to send to the Invisalign. Thì đó là một cái cách thức mà chúng ta có thể scan một cái ca với scan theo quy trình được hướng dẫn và gửi tới hãng Invisalign một cách dễ dàng như thế nào. So this is with OmniCam, and OmniCam is also an open scanner. You can also send your cases or your scans to any labs that you want as an open STL file. Thì đó là cái quy trình scan với OmniCam, và OmniScan cũng cho một cái file STL mở mà chúng ta có thể gửi đến bất kỳ một cái labo nha khoa nào. So as you can see that be it OmniCam or be it Prime Scan, the most beautiful part is the way it is giving you the options to connect to all third-party labs and how easy you can transfer the case to third party. Thì cái mà hay của cái Prime Scan hoặc là OmniCam á, là chúng ta có thể gửi file sau khi scan đến bất kỳ cái labo bên thứ ba nào. And if you are looking at doing your own in-house, advanced orthodontics, you can use the Cerec Ortho software to do model analysis, treatment simulation, and also in future you would be able to do your own in-house aligners. Còn nếu các
bác sĩ mà có hứng thú với việc tự làm khay chỉnh nha tại phòng mạch của mình, có nghĩa là mình tự làm khay cho mình luôn, thì mình sẽ có thêm cái phần mềm Ortho, Cerec Ortho nữa để mình làm. So Dr. Chen is going to share a little bit later on the in-house aligners planning and doing in-house aligners, which is, I'm sure, quite a heavy job, but there are dentists who are doing it and they are saving the cost. So that's an option for you to do it yourself. Một tí nữa bác sĩ San sẽ nói là về cái việc mà mình tự làm khay chỉnh nha, thì đó là một cái công việc nó cũng khá là nhiều giai đoạn và vất vả, nhưng mà nhiều nha sĩ họ thích làm việc đó để họ có thể tiết kiệm chi phí. So the options that you are looking at is having a scanner that is open, that can send to any digital labs, that allows you to do in-house aligners as well as lot of options doing chairside diagnosis and consultation, which can be done with both Omnicam and Prime Scan. Và do vậy nếu mà các bác sĩ, cái điều quan trọng đó là các bác sĩ nên chọn một cái máy scan nào có thể có những cái mã nguồn mở để gửi đến bất kỳ cái labo nha khoa kỹ thuật số nào để làm những cái công việc phục hình hoặc là chỉnh nha, hoặc là bác sĩ cũng có thể tự làm khay chỉnh nha ở nhà. Đó là những cái điều quan trọng khi chúng ta chọn lựa một cái máy scan. Say that digital impressions and starting with digital impressions is just a beginning of the journey, and along the way there are a lot of possibilities to do restorations, to do implantology, to do orthodontics, and those are unlimited options for you to get into digital dentistry. Thì việc chuyển đổi qua kỹ thuật số bắt đầu với cái việc lấy dấu, nó chỉ là một cái khởi đầu thôi, và chúng ta có thể dùng đó để chúng ta làm cái công cụ giao tiếp với bệnh nhân. Rồi ngoài ra chúng ta còn những cái lựa chọn khác là làm phục hình với Cerec, làm implant và làm chỉnh nha. Đây là những cái lựa chọn trên những cái đoạn đường thực hành hành nghề của mình. So with this, I want to, before I end, I just want to ask one question. Are you ready for digital? Thì trước khi tôi kết thúc cái bài trình bày của tôi thì tôi chỉ muốn hỏi các bạn một câu hỏi là các bạn sẵn sàng để chuyển đổi số hay chưa? Thank you. Xin cảm ơn. I end a little bit early, so we have time if you have any questions. Tôi kết thúc bài của tôi hơi sớm một xíu. Nếu các bác sĩ có câu hỏi thì tôi xin phép trả lời. Should I just read the questions? Or are you going to take it after Dr. Chen's lecture? Thì bây giờ mình có muốn trả lời câu hỏi luôn phải không các bạn, hay là sẽ trả lời trong phần câu hỏi và trả lời ở cuối bài của mình luôn? So can we stay on the question at the end of the webinar and Dr. Sunshine can go ahead with his presentation? Sure. Thank you. Thì bây giờ mình sẽ tiếp tục phần của bác sĩ Sunshine và xin để câu hỏi này vào cuối bài để chúng ta cùng thảo luận ạ. Thank you. Thank you. Thank you very much for a very informative presentation, Dr. Pimple, and welcome, Dr. Sunshine. Please share your presentation. Okay, so give me a second here. Is it working? Yes, it's. I can see the slide, but not very Not very clear. It's not very clear.
Really? Hang on. Can you see my mouse moving? Yes, I can see your mouse. Is it better now? Mai ơi, Hang on, Mai có thấy rõ không hay là do bên chị thôi? Dạ em cũng không thấy rõ ạ. Dr. Sunshine, can you share your screen instead of your slide? Because am I sharing my slide? Hang on. Can you try to share your another way, because it's not enough high quality for us. This is a little bit blurry. Pixelated, yeah. Yeah. Hang on. Did you see the whole screen or did you see part of the slide? Was it the whole slide? I see the slide, but it is How about now? blurry. Is that better? Yeah, much better. I can see very clear. Oh, that's Thank weird. you so much. Okay. That's fine now. Didn't do anything. It was the same thing. Okay. So, should I start? Are we starting early? Yeah, please. Okay. Okay, so hello everybody in Vietnam. My name is Dr. Shen Chen. Xin chào các bác sĩ Việt Nam, tôi là bác sĩ Shen Chen. Okay, I think I stopped too early for you to translate. So today I'm going to talk about going digital with Cerec. Thì chủ đề của tôi ngày hôm nay là chuyển đổi kỹ thuật số với Cerec. So I just want to talk quickly about myself. My background is a little different from most dentists because I was actually graduated as an engineer. Thì tôi xin giới thiệu đôi nét về bản thân. Thì xuất thân của tôi thì khác với những nha sĩ khác, bởi vì tôi học về kỹ sư engineer ở Đại học Toronto. So after I graduated with 2 engineering degrees, I decided to not become an engineer and come back to Taiwan, where I studied a bachelor's, a master's, and now doing a PhD in dentistry. Thì sau khi tôi học 2 bằng về kỹ sư thì tôi quyết định tôi không làm kỹ sư nữa, mà tôi quay về Đài Loan và bắt đầu học nha khoa. Thì tôi đã học tốt nghiệp bác sĩ nha khoa, thạc sĩ và PhD là về tiến sĩ, và tôi đang làm nghiên cứu sinh. And so because I'm doing a PhD, I also do a lot of research. And so I do research also at Cerec Asia, where I also do lectures and general administration. Và tôi cũng là phụ trách đào tạo trong trung tâm đào tạo Cerec Asia. Okay. And I am a full-time dentist. And so over the last few years, I've had the chance to go to different countries, like in Europe, in Asia, to talk to different people about Cerec and aesthetics and implants in general. Thì tôi cũng là một nha sĩ toàn thời gian. Thì do cái công việc chúng tôi có đào tạo ở trung tâm đào tạo Cerec, nên tôi đã có cơ hội đi khắp nơi ở châu Âu, châu Á và có dịp được trao đổi với các bác sĩ đồng nghiệp. And so in fact, I think I was in Vietnam 2 years ago before, I think this was Ho Chi Minh University, I think. I hope I'm right. And I was speaking there about Cerec and also about chairside dentistry. Thì tôi đã đến Việt Nam cách đây 2 năm và tôi nghĩ là cái hình này là tôi đang ở Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh khi mà tôi nói về nha khoa kỹ thuật số. And I think after that lecture, we also did a small demonstration and a workshop on Cerec, and also there was me and my boss, Michael. Sau bài giảng lý thuyết trên giảng đường thì tôi cũng có một phần workshop để chia sẻ phần thực hành lấy dấu kỹ thuật số, và kế bên tôi là sếp của tôi, Michael. Yeah, so hopefully I get to go again sometime soon. So right now,
this is our clinic. This is our new clinic that we just moved this May. Và tôi hy vọng là có cơ hội quay lại Việt Nam. Ở đây là phòng mạch mới mà chúng tôi vừa dọn về. And so we occupy a few floors, and my floor is on the 7th floor, where we do basically predominantly chair-side dentistry, single visits, and mostly anterior aesthetics. Và tại cái tòa nhà này á, thì chúng tôi làm việc ở một số tầng, và ở đây là tầng thứ 7, là tầng chủ yếu là về scan kỹ thuật số trên ghế, nha khoa một lần hẹn và nha khoa thẩm mỹ, tập trung ở các răng trước. And so I oversee 4 other dentists in my departments to do the treatments that I talked about. And so these are the treatments I'll be talking about today. I'll be showing 4 different cases and to showcase these different levels of treatment. Tại trung tâm này thì tôi làm việc với 4 nha sĩ khác, và trong bài này thì tôi xin chia sẻ 4 ca ở 4 mức độ điều trị khác nhau. So we have the posterior restoration, and then we have multiple anterior restoration. And the third case that I'll be showing is the assisted micro ortho. So it's basically veneers with orthodontics. And finally, we have digital implantology. Thì ca đầu tiên là phục hồi răng sau. Ca thứ hai á, là phục hình nhiều răng trước. Ca thứ ba á, là có cái assist micro ortho, có nghĩa là chúng ta làm veneer và có giống như là chỉnh nha. Và cuối cùng là implant kỹ thuật số. And because I just spoke to Vietnam, to you guys, I think last week, so I decided to I try not to use anything, any of the same cases. So nothing here will be the same. So it'll be harder for the translator. Thì tôi mới vừa có một bài nói với các bác sĩ ở Việt Nam tuần trước, nên là tôi muốn là ngày hôm nay á, là tôi sẽ có những cái ca hoàn toàn mới, nên hơi khó cho người dịch một xíu. So let's start by talking about the posterior crown. So this is the simplest type of treatment, and I think this will be the first kind of treatments that you will start with once you get into digital dentistry. Ca đầu tiên tôi muốn chia sẻ đó là làm mão ở răng phía sau. Thì đây là một cái phục hình mà dành cho người mới bắt đầu. Các bạn mới bắt đầu nên bắt đầu với cái phục hình này. Okay, so before we get into the digital part, I want to speak just briefly on the traditional workflow. I think everybody is very familiar with. Trước khi là tôi nói về kỹ thuật số thì tôi muốn giới thiệu ngắn gọn về quy trình truyền thống, và tôi nghĩ là ở đây mọi người đều rất quen thuộc. So we have wax ups, right? Then we do a design. We transfer the design on the provisional, which we call temporaries. We wait a few while, right, while the dental labs work on our models and the ceramics, and then we wait for the crowns and the restorations to come back. Thì với quy trình thông thường thì chúng ta có workshop để thiết kế, rồi chúng ta ra cái bản thiết kế làm phục hình tạm trong khi chờ labo thực hiện những cái thao tác trên mẫu hàm làm việc và làm những cái đắp xứ trên labo, sau đó mới giao lại cho bác sĩ lâm sàng. So you notice that there's a lot of going back and forth and waiting, and so this is where digital comes in, because with digital, basically we can split the stages into the same parts, but there's very little waiting in between. Thì như vậy á, là có những cái khoảng chờ và cứ thời gian hẹn chuyển tới. Còn kỹ thuật số đó là lý do mà chúng ta phải chuyển vào kỹ thuật số, thì cũng bao nhiêu bước đó nhưng mà cái thời gian được rút ngắn lại. Okay, so obviously the first step to making a dental crown is the preparation, but instead of doing an impression, we do a scan. And once we do the scan, we can send it to the lab work, which usually takes a few hours. Maybe sometimes we can do it in less than 1 hour, and then we do the delivery. Thì bài cùi vẫn là cái bước đầu tiên, có nghĩa là sau khi chúng ta sửa soạn răng xong rồi, chúng ta thay vì lấy dấu thì chúng ta sẽ scan rồi gửi cho kỹ thuật viên, và trong vòng 1 giờ
có khi là ít hơn trong vòng 1 giờ nữa thì chúng ta đã có thể có mão răng để gắn. So this workflow is very simple, but I want everybody to understand and get an idea of the overall picture, because in today's cases, it's going to get quite difficult at the very end. Thì đây là một cái quy trình đó, nhìn thì khá là đơn giản, nhưng mà tôi muốn các bạn có một cái bức tranh toàn cảnh. Okay, so preparation is the first step. Now, when you're doing a CAD cam or a chairside or a Cerec restoration, it is different from a traditional restoration because there is a machine that is making your crown and not a human being. Thì trong tất cả các bước đó, thì mài cùi là cái bước đầu tiên. Khi mà chúng ta sửa soạn răng cho kỹ thuật số, chúng ta phải nhớ là cái máy nó sẽ cắt ra cái mão chứ không có phải là con người tạo ra cái mão. This means that when your preparation is not a good quality preparation, the machine won't recognize the quality of the preparation and won't fix your problems for you. Nghĩa là khi mà chúng ta sửa soạn răng không tốt á, thì cái máy nó sẽ không có nhận biết được và nó sẽ không tự sửa lỗi cho chúng ta đâu. So what you're seeing on the screen right now are burrs that the machines use to mill out the restoration. Thì trên màn hình đó là các loại mũi khoan của máy phay để ra phục hình. And so whatever geometry you give it, whatever preparation design that you give to the machine will try to copy your preparation. Và với những cái thiết kế mà chúng ta dành cho máy á, thì cái máy mình nó sẽ cố gắng sao chép cái cùi răng của mình. So if you have a sharp angle in your preparation, such as the one here, you can see here, then the machine will have a hard time trying to copy that. Nếu cùi răng của chúng ta có những góc hoặc là những cái cạnh bén nhọn thì cái máy nó sẽ rất khó khăn trong việc sao chép cái chi tiết này. And the reason is because the size of the burr that the machine uses is fixed, right? So if the angle of the preparation is smaller than the size of the burr can't get into it. Và lý do là cái mũi khoan dùng để phay thì nó dày, còn trong khi cái góc của chúng ta tạo ra trên cái cùi răng thì nó nhọn và nó nhỏ hơn. And so at this time, because we're not perfect, nobody can do a perfect preparation. So we have to tell the machine to either to do an overmilling, which you see on the right, which is to basically let us still seat our crowns even with the poor preparation, or undermilling, which is you see on the left, is if you see a sharp angle, don't mill it. Thì ở đây thì sẽ có hai cái tình huống, một là cái overmilling là cái hình ở bên phải, có nghĩa là mình cắt lố ra, rộng ra luôn thì chúng ta vẫn có thể gắn được mão, hoặc là chúng ta cái undermilling, có nghĩa là nếu mà thấy cái góc nhọn thì chúng ta không có cắt. Now, you might think that we should always choose overmilling, right? Because nobody in their right mind would choose undermilling because then this crowns won't seat. Nhưng mà trong đầu của các bác sĩ có nghĩa là chúng ta nên chọn overmilling, là thay vì chúng ta nên chọn cắt lố, bởi vì thể nào cái răng nó cũng gắn xuống. But the problem with overmilling is that you get restorations looking like this. Nhưng mà vấn đề khi mà chúng ta chọn overmilling là cắt lố thì cái phục hình của chúng ta sẽ trông như thế này. So on the left, you see the results of a poor preparation that requires overmilling in order for the crowns to seat. And on the right is the actual crown itself after you mill it. Ở cái hình bên trái là chúng ta thấy một cái mão được mài rất là kém và nó có những cái phần phải cắt lố, và ở bên phải là chúng ta thấy là cái sản phẩm thực sau khi cắt ra chúng ta nhận được như vậy. And so this is an endo crown, so it's quite thick, and so overmilling might not be an issue. But sometimes when you have a very thin crown, if you overmill, the crown becomes really thin and it becomes easy to break.
Vì đây là một mão endocrown nên là nó khá là dày, thì cái việc overmilling nó cũng không phải là cái vấn đề lớn lắm. Nhưng mà nếu là những cái mão của chúng ta nó rất là mỏng á, mà còn overmilling là cắt lố nữa, thì nó sẽ có những cái vùng rất mỏng và rất là dễ vỡ. So if you have poor quality margins, like you see here, then overmilling can kind of fix it for you, because it will overmill that sharp angle area and allow the crown to fully seat. Và ở đây á, là nếu mà chúng ta mài cái đường hoàn tất nó không có đẹp á, nó không có nhẵn láng á, thì nó sẽ có những cái góc nhọn làm cho cái mão của chúng ta nó không có xuống sát. So what you see on the left side is if we choose undermilling. So in this specimen, I chose undermilling on the left side. And you can see that because it doesn't mill what it cannot mill, it will just draw a straight line through. It will draw a straight line through the sharp angle, and then you get this non-fitting crown. Thì ở hình bên trái là tôi chọn undermilling, có nghĩa là cái chỗ nào nó quá nhọn thì nó không cắt, nên là nó thiết kế thành một đường thẳng. Và kết quả là cái mão nó không xuống sát. So these two photos are basically, if you've ever heard of dentists telling you that CAD-CAM is not accurate, or if the crowns on the CAD-CAM doesn't fit, or if there's a large gap, these two photos show you exactly why. Và khi mà chúng ta nghe một nha sĩ nào đó phàn nàn là cái mão CAD-CAM á, nó không xuống hoặc là nó không có khít sát á, thì hai hình này á, là cũng một phần nào đó nói lên nguyên nhân. So it's not so much that the CAD-CAM and the machines are not accurate. They're accurate, but they're only as accurate as you are. Thì không phải là vấn đề là máy nó không có chính xác, mà cái phần mà không chính xác á, là chính là bản thân nha sĩ mài cùi á. And in a traditional workflow, the dental technicians will fix these problems for you because they can add ceramic or they can remove ceramic to fix these holes. Theo cái quy trình mà phục hình truyền thống á, thì người kỹ thuật viên sẽ sửa những cái lỗi này cho chúng ta bằng cách là chúng ta có thể, người kỹ thuật viên có thể đắp thêm sứ để bít những cái lỗ này. So in fact, if you want to step into digital dentistry, you have to learn to actually become a better dentist. Và thật vậy, nếu mà chúng ta muốn bước chân vào nha khoa kỹ thuật số thì điều đầu tiên chúng ta phải học là chúng ta phải thành một nha sĩ giỏi trước cái đã. And you have to start to care about little details, such as if you're doing an endo crown or if you're doing a crown, whether the angles, such as the internal angles or the external angles, should be sharp or should they be rounded. Và bạn cần phải chú ý đến các chi tiết nhỏ khi mà chúng ta làm endo crown này, là cái mão endo, thì chúng ta phải biết là cái góc nào là cần tròn, góc nào là cần vuông. So for a lot of young dentists in Taiwan who are just stepping into dentistry, I created a study club for them a few years ago, and it's still ongoing. Basically, just to teach them to become a better dentist at preparation. Và tôi cũng tham gia trong một cái câu lạc bộ nha sĩ trẻ ở Đài Loan để dạy cho các nha sĩ trẻ mới ra trường như thế nào để chúng ta mài cùi một cái sửa soạn răng thật là tốt. So because we wanted to change the minds of dentists so that they don't think that the machines are at fault, but we can improve to get better results. Và bởi vì chúng tôi muốn thay đổi tư duy của các bác sĩ là không phải là cái máy nó không chính xác, mà chúng ta phải mài cùi thật là tốt ở cái phần mình trước. So this is a video of me talking to my dentist and about the importance of different preparation design. So we take a real case and we talk about it and basically help and we discuss how we can improve the next time. Và đây là một video để khi mà tôi nói chuyện với các nha sĩ trẻ, chúng ta chọn một cái ca ra rồi mình cùng thảo luận là cái ca đó mài cùi nó tốt ở điểm nào, không ổn ở cái điểm nào và làm cách nào để chúng ta khắc phục.
And with digital dentistry, if you're interested, you can also use the digital software to help you improve your preparation. Because softwares, when they evaluate your preparation quality, they're not like humans. They always have the same, they don't have any bias. Và với các bác sĩ mà muốn học về nha khoa kỹ thuật số và muốn học về mài cùi thì chúng ta có thể dùng những cái phương tiện này, chúng ta scan và chúng ta phân tích cùi răng của chúng ta. Thì cái việc phân tích cùi răng bằng phần mềm á, nó rất là khách quan và nó không có bị những cái sai số. So at Cerec Asia, we spent a lot of time talking about preparation and evaluating using these softwares to help dentists prepare to become to understand what they need to do to work with CAD/CAM machinery. Các khóa đào tạo ở Cerec Asia chúng ta dành nhiều thời gian để nói về việc mài cùi và chúng ta phải làm những cái như thế nào để chúng ta có một cái kết quả tốt. So here is an actual a student or a dentist that came to participate. And you can see that on the left side, we have them prepare a preparation. We do a preparation before the lecture, and then we do another preparation 3 hours after the lecture. Thì đây là mẫu hàm thực sự của một bác sĩ tham gia đào tạo ở trung tâm Cerec. Thì cái hình bên trái là cho bác sĩ mài cùi trước khi nghe bài giảng và hình bên phải là sau khi nghe bài giảng. So you can see a very drastic improvement, and here's a different one that you can also see this is the same this is a different person, but the same person prepped the left side and the right side. Và đây cũng là một cái mẫu khác, cũng là cái mẫu hàm nhưng mà một bác sĩ khác, bên trái là trước và bên phải là sau. So if you're interested in getting into digital dentistry, the results here show that almost all the dentists know what to do, but they just don't know how to do it, because we can't teach them to become a better dentist in 3 hours. So everybody knows how to prepare, but you just have to remind them how to do it. Thì khi mà chúng ta bước vào nha khoa kỹ thuật số á, thì hầu hết là các nha sĩ đều đã biết cách làm, nhưng mà chúng ta còn phải nhấn mạnh là làm như thế nào để cho nó phù hợp, cho nó đúng. So if you have similar courses in Vietnam, I really strongly suggest that all of you take these courses to help work better with CAD/CAM, because you really don't want non-fitting crowns during the treatment. Thì nếu có khóa đào tạo này á, thì ở Việt Nam thì tôi rất là khuyên các bạn nên tham gia, bởi vì á, là ai cũng không muốn nhận một cái mão răng không khít sát để gắn cho bệnh nhân hết. Okay, so we took a detour there, but this posterior crown, right? So we do the preparation, and now after preparation, now we have to do a scan. Đây là chúng ta mài sửa soạn cùi răng cho mão răng sau, và sau khi sửa soạn xong thì chúng ta nhìn một cách chi tiết và bắt đầu chúng ta scan. So for scanning, a lot of people ask me about how to scan, and should I use gingival retraction, or should I use just retraction paste, or different techniques to scanning? Thì khi mà chúng ta scan thì tôi nhận được rất là nhiều thắc mắc từ quý đồng nghiệp là có nên sử dụng chỉ co nú hay không, hay là chúng ta sử dụng cái bột co nú để co tách nú. And the answer really is that there's no right answer to it. In our clinic, I scan in a different way than my boss Michael does. So as long as you can see clearly the margins, then you'll be fine. Thì thật ra là không có câu trả lời nào gọi là đúng duy nhất, mà miễn là bạn scan nhìn thấy rõ là được. Giống như là cái cách của tôi scan thì khác với cách sếp của tôi scan. One thing that you won't have control over. So this is the slide that I used from last week as well. And last week I talked about how when you scan more teeth, if you scan just one tooth, it's always accurate. But if you scan more teeth, or if you scan more teeth with different materials like amalgam or ceramic, then the accuracy becomes an issue.
Thì đây là slide tôi mới vừa sử dụng hồi tuần trước, có nghĩa là khi mà các bác sĩ scan một răng thôi á, thì lúc nào cũng có độ chính xác cao. Nhưng mà khi mà chúng ta scan nhiều răng hoặc là trên răng đó nó có nhiều vật liệu thì chúng ta phải xem xét lại cái độ chính xác. So on the left side, you see these trend lines, right? If you on the very left side, you're only scanning one tooth, and on the very right side, you're scanning, I think, 12 teeth. And so as you see that, as you scan more teeth, the line goes up, which means the errors accumulate. Và trên cái sơ đồ này á, cái ở bên phải là chúng ta chỉ scan một răng thôi. Thì khi chúng ta scan một răng á, thì cái độ chính xác rất là cao. Còn về phía bên phải của mình á, thì cái số răng scan ngày tăng lên, đồng nghĩa với cái độ chính xác nó cũng giảm đi. And on the right side is a cadaver. So this is a real, he was a real person. And they place different restorations, such as amalgams and ceramics and different kinds of preparations to scan. And the results show that your scanner is always affected by the material. Và ở bên cái hình này á, là scan trên một cái xác mà có nhiều cái phục hình với những cái vật liệu khác nhau để đánh giá mức độ chính xác khi mà scan nhiều vật liệu khác nhau. So last week I talked about how we developed different scanning techniques to overcome these problems and to recognize that when you see a material that you can't just scan as usual, you have to use some other assistance like powdering. Và khi mà chúng ta scan á, thì chúng ta phát hiện là trên miệng bệnh nhân có sử dụng nhiều vật liệu khác nhau, thì chúng ta không chỉ scan mà chúng ta phải sử dụng những cái phương pháp để hỗ trợ, ví dụ như dùng bột chẳng hạn. And so today I want to add just a little bit more information on this, and which is the software version. So different softwares of the same scanner actually affects the accuracy as well. Thì ngày hôm nay tôi xin bổ sung thêm một cái lưu ý khác là những cái phiên bản phần mềm nó cũng có ảnh hưởng. So see what you see in the red here are two different versions of the Cerec software. So this is using Cerec, and you see that with version 4.4.4, which is the newer one, the overall error, the discrepancy goes down, which means more accurate. Thì ở đây á, là với cái phiên bản mới của Cerec là version 4.4.4 thì cái mức độ sai sót á, lỗi sai sót á, nó sẽ giảm hơn nhiều so với version 4.4.0. I think I know how to say 4 in Vietnamese now. 4. So yes. Yeah. So this was in 2018, right? So this was when 4.4.4 just came out. And so we decided to do a test ourselves. And so this is 4.4.4 versus 4.6 versus 5. Thì đây là những cái phiên bản mà chúng ta đã dùng để chúng ta thử nghiệm. Thì đây là phiên bản 4.4.4, 4.6 và 5.0. You can see that using the same scanner, just using the same scanner, you can see a drastic difference, right? Maybe not so much from 4.6 to 5, but you still see a big difference in 4.4 and 4.6. Thì chúng ta ở đây là chúng ta cũng sử dụng cùng một máy scan, nhưng mà những cái phiên bản phần mềm khác nhau thì chúng ta thấy là có một cái sự khác biệt rất là rõ giữa 4.4 và 4.6. So what this means is that if you ever go to a dental exhibition and they're showing you different scanners and they're comparing the accuracies or the speed, pay attention to the version that they're using. Thì khi mà chúng ta đi đến các triển lãm nha khoa, họ cho triển lãm các máy scan đó, thì họ cho thấy về cái độ chính xác, về tốc độ, nhưng mà chúng ta cũng nên lưu ý đến cái phiên bản của phần mềm nữa. Okay, so here is a video. I hope the video plays smoothly, because I want you to notice during the video that this is a very bad scan. So I'm purposely scanning very poorly. Thì đây là một cái đoạn video mà tôi cố tình scan rất là tệ á. And notice how with this new software,
the scanner will use AI to fix your scan for you. Thì với cái phần mềm mới á, thì cái phần mềm nó sẽ sử dụng trí tuệ nhân tạo để nó sửa lỗi cho mình. So a lot of people worry about when they're scanning, especially the lower saliva and things like that. But now with newer software, and not just from Cerec, but AI can fix those problems for you. Và nếu các bác sĩ lo lắng về những cái giống như là nước bọt trong khi scan thì với phiên bản mới á, thì nó sẽ sửa những cái đó cho mình. And so then you end up with a scan like this. Now the problem is, how do you know that it's accurate? Và khi bạn có được mà bản scan như vậy thì làm cách nào để mình biết được là cái bản này nó có chính xác hay không? And so we asked the same question as well, and so that's why we tested it, and we found that even if you do a very poor scan with the prime scan, it is incredibly accurate. Thì chúng tôi cũng có cùng cái thắc mắc như bạn, nên là chúng ta đã nghiên cứu, và với cái máy prime scan, tuy là chúng ta scan cố tình scan rất là tệ, nhưng mà kết quả đạt được là rất là chính xác. And this is not just because we like to use prime scan. We also tested many different scanners during different dental exhibitions. Và nói điều này ra không phải là do là chúng tôi sử dụng prime scan thì mình khen cái prime scan, nhưng mà chúng tôi đã thử test trên nhiều cái máy scan khác trong buổi triển lãm. So this was a video that we did. We went around in IDS 2019, but because this year of the COVID, we didn't go. Thì đây là những cái hình chụp mà tôi đã đến các triển lãm ở IDS vào năm 2019, nhưng mà do năm vừa rồi á, là giờ Covid nên tôi không có đi. But this choice between different intraoral scanners is still a big topic amongst people who haven't gone into digital dentistry, and so that's why this year, for our end of the year Cerec Asia Cerec experience, we're going to test in 7 different kinds of intraoral scanners. Thì đối với các bác sĩ mà muốn chuyển đổi qua kỹ thuật số và mình chưa sử dụng cái máy scan nào á, và cái việc mà chọn lựa cái máy scan nào lúc nào nó cũng là một cái câu hỏi lớn, rất là khó để chọn lựa. Do vậy là Cerec Asia đã có một cái thử nghiệm độ chính xác của 7 máy scan trong miệng khác nhau. So the good thing about this is that I can actually use these scanners on a real person instead of going to a dental exhibition where we have to test it on models. Và cái hay của cái thử nghiệm này á, là tôi có thể sử dụng những cái máy này trên người thật, chứ không phải là vào cái buổi triển lãm và scan trên mẫu hàm. So I know you guys can't come to our Cerec experience, but if you're interested in our results on that day when we compare different scanners results, if you're interested, let us know and we can send you the results. Và nếu các bạn có quan tâm đến kết quả của cái thử nghiệm này á, thì các bạn hãy gửi email cho chúng tôi, thì chúng tôi sẽ gửi cho các bạn kết quả. Okay, so now that we've finished preparation, and then we've done the scanning, and then we've done all the proper things that we need to do for scanning, such as powdering or the proper techniques. The next step is to show. Let me actually show you the video of the scan right now. Thì sau khi chúng ta mài cùi xong thì chúng ta có những cái bước sửa soạn hoặc là phủ bột hoặc là không, rồi chúng ta lấy dấu, và tôi sẽ chiếu cho các bạn một cái video. Okay, I think the video is gone, but anyway, so this is the results of the scan. Thì đây là kết quả scan. And then so here is the actual case. So after the preparation. Đây là một ca sau khi mài cùi. So Smita was talking about how Cerec aims to make everything simpler, and so that was the original goal of Cerec, is to make restorations as simple as possible. Thì như cô Smita đã nói là Cerec sẽ cố gắng đơn giản hóa mọi thứ cho nha sĩ, càng đơn giản càng tốt, và đây là một cái cách để scan rất là đơn giản. So this video is sped up about 3 times, and you notice how it was very quickly
you can create a crown. Thì cái video này được chiếu nhanh gấp 3 lần để các bạn thấy là khi mà mình làm thiết kế và chế tác một cái mão á, thì chúng ta có thể qua những cái bước nhanh chóng như thế nào. Right. So if you're doing a posterior crown, it takes literally, I think, 3 to 4 minutes before you can start milling. Và khi mà chúng ta làm cái mão răng sau á, thì nó chỉ mất cho chúng ta khoảng 3 đến 4 phút trước khi chúng ta bắt đầu cắt răng thôi. And then so the next step is to mill. And so this is a video that I really like to use from Dentistry Barcelona. Thì đây là cái video cho thấy trong quá trình chúng ta phay cái lõi xứ ra cái mão răng. So for our second case, we're going to talk about anterior restorations. So I want you to notice right now that everything that you see here, the entire crown is milled from one block. Thì với cái bài sau thì tôi nói về cái mão răng trước, nhưng mà tôi tận dụng cái slide này để cho các bạn thấy là mỗi một cái mão á, là chúng ta đều làm từ một lõi xứ. And this is important later on when we have to deal with aesthetics. Thì do đó nó sẽ trở thành một cái vấn đề về mặt thẩm mỹ khi chúng ta làm những cái răng trước. Okay, so this is our design. You can see our original preparation underneath. Đây là thiết kế. And here is our final restoration. Đây là phục hình sau cùng. Now, because this is a posterior restoration, so aesthetics is not that big of a deal. Thì đây là phục hình răng sau nên là về cái mặt thẩm mỹ nó không phải là vấn đề lớn. But if you do want to make a very aesthetics or a biomimetic, natural looking crown like this one. Tuy nhiên nếu mà chúng ta muốn một cái răng nó thật là thẩm mỹ, thật là tự nhiên như là cái này, it will become a little bit more challenging because you're not just milling, you also have to do some staining. Thì nó sẽ là một cái thách thức cho mình, bởi vì không phải là mình chỉ có phay cắt răng ra mà mình còn phải biết stain màu nữa. So this is our design of the restoration, but this is actually what it looked like when you first mill it. Thì cái hình giữa là thiết kế, nhưng mà khi mà chúng ta vừa cắt cái mão răng ra đó thì chúng ta sẽ thấy nó như hình bên trái. So once you start to get into digital dentistry, but you're working with aesthetics, now you have to have some idea of the different kinds of materials that you can use and also what kind of staining and coloring that you need. Và khi các bạn bước chân vào nha khoa kỹ thuật số thì các bạn bắt đầu lưu ý đến các vấn đề về thẩm mỹ, thì mình phải lưu ý đến các vật liệu mình sử dụng cũng như là các kỹ thuật mình có thể stain màu. Okay, so now we're going to start moving into the anterior aesthetics. Và bây giờ mình sẽ qua phần phục hồi các răng trước. So whereas the posterior aesthetics, posterior restorations, you can do everything pretty quickly. For a single crown, we can basically from preparation to delivery within 2 hours or so. Đối với các mão răng sau thì chúng ta có thể tiến hành khá nhanh, từ giai đoạn chúng ta mài cùi cho tới khi chúng ta gắn mão cho bệnh nhân thì trong khoảng 2 tiếng đồng hồ. But for anterior cases like this one, it takes a little bit more effort because now you have to do a lot of shade matching and also do a lot of anatomics and morphology editing to make sure that they fit and look natural. Nhưng mà đối với các phục hình ở các răng trước như vậy thì chúng ta sẽ tốn nhiều thời gian hơn, từ cái việc mà chúng ta phải đảm bảo so màu đúng màu răng cho đến chúng ta thiết kế cái hình dạng của răng và cho nó thế nào là thiết kế cho nó thật là tự nhiên nữa. So when I was preparing for this presentation, I wanted to talk about these cases because these are typically the cases that I use to talk about anterior aesthetics. Thì khi mà tôi soạn bài này thì tôi muốn lựa ra 3 cái ca này là ba cái ca chúng ta thường gặp cho cái vùng răng trước. But I think they're a little bit more difficult to understand if you don't understand material, and also
they're just single crowns, so they're not as exciting. So we're going to talk about multiple anterior restorations. Nhưng mà chúng ta sẽ rất là khó hiểu nếu mà chúng ta không hiểu về vật liệu, và nó cũng không có hào hứng khi chúng ta chỉ có xem một cái mão răng đơn giản, nên là tôi sẽ nói về cái ca này là cái ca mà làm nhiều mão. So for anterior aesthetics, there are basically three things that we need to look at when we do a design in Cerec or in CAD/CAM. We need to look at the shape of the teeth, the color of the tooth, and also the occlusion. Khi nói về vấn đề thẩm mỹ thì có 3 điều quan trọng mà chúng ta cần phải nói đến là về hình dạng, màu sắc và khớp cắn. So by looking at the shape, we can do a very quick outline and run it through a software to determine where we need to do some adjustments. Khi chúng ta nói về cái hình dạng á, thì chúng ta sẽ vẽ đường nét bên ngoài răng và chúng ta sẽ có một cái đánh giá là chúng ta cần phải mài điều chỉnh ở chỗ nào. So I think it's very quickly you can notice that this patient's midline is slightly off, but more importantly, his first quarter on his right side is more canting. There's canting, and so it's slightly longer than his left side. Và một cách rất là nhanh là mình thấy là bệnh nhân này là có lệch đường giữa nhẹ, và cái răng ở cái phần tư bên phải là cái phần hàm 1 á, thì nó dài hơn ở phần hàm 2 là cái phần hàm bên trái. So if you're doing a traditional workflow, then after you speak with the patient and the patient goes home, there's basically very little reference that you can use short of you perhaps making an impression and using a stone model. Đối với cái quy trình truyền thống á, thì sau khi chúng ta giao tiếp với bệnh nhân xong, bệnh nhân về nhà thì chúng ta có rất là ít những cái điểm tham chiếu của bệnh nhân, ngoại trừ là chúng ta chỉ có cái mẫu hàm thạch cao thôi. But using a digital workflow, you can actually create a colored model in 3D. Với cái quy trình kỹ thuật số thì chúng ta có thể tạo một mẫu hàm 3D có màu sắc. And I think a lot of people they don't recognize the importance of having a color model, because now I can not just see the morphological things that I need to change, but also the different shades and the different line angles that they create. Tôi nghĩ là nhiều người chưa có nhận ra được cái tầm quan trọng của một cái mẫu hàm có màu. Thì ở đây á, ngoài việc mà chúng ta nhìn thấy cái răng ra, chúng ta còn thấy được là cái màu sắc cũng như là cái sự chuyển sáng, những cái vùng mà nó phản chiếu ánh sáng, nó tạo ra những cái hình dạng răng nữa. So once the patient goes home, that I can use this model and to take a look at what I need to change. For example, his tooth number 23 has a very peculiar indentation that I want to change. And also his anterior incisors seems to be a little bit more flat and missing that natural curvature. Khi mà bệnh nhân về rồi á, tôi có thể quan sát cái mẫu hàm này để tôi thấy là cái răng 23 này á, là cái hình dạng nó cũng cần phải thay đổi, cũng như là cái răng cửa khi mà nhìn á, thì nó khá là phẳng, nó thiếu cái độ cong. We can move this model in different ways to look at different defects or imperfections that we want to change. Và chúng ta có thể xoay tới xoay lui cái mẫu hàm này để chúng ta quan sát và phát hiện những cái khiếm khuyết nào mà chúng ta cần thay đổi. And all of these little details in design will influence our later stages of the digital workflow. And this is because different thicknesses of ceramics will affect the color and the shade. Và những cái chi tiết này á, nó cũng quan trọng tới vấn đề thiết kế, bởi vì những cái màu sắc khác nhau nó sẽ ảnh hưởng bởi cái chiều dày của chúng ta cần phải mài trên cái mô răng nữa. So this goes back to the earlier point I was making about the restorations being milled out of one block. Thì chúng ta quay lại với lại cái quan điểm hồi nãy tôi chia sẻ là tất cả những cái phục hồi này á, là đều được cắt từ một thỏi sứ. So imagine if you're doing this
patient, and you notice that his tooth number 21, which is endodontically treated, so it needs to be a crown. You also have to add to the buccal side, which means that the buccal thickness of the ceramic will be much thicker than his tooth number 11. Thì như ở đây chúng ta thấy là răng số 21 là cái răng đã nội nha rồi, nên là ở đây chúng ta sẽ làm cái mão, và ở cái phía mặt ngoài của răng 21 chúng ta cần phải làm dày hơn so với cái bên răng số 11. So the patient tells me that he would like a very natural looking translucent kind of ceramic. It's going to be a little bit more difficult because the translucency will show different colors on these two different teeth because of the difference in thickness. Và nếu mà bệnh nhân yêu cầu tôi là làm phục hình sao cho nó thiệt tự nhiên, có cái màu trong mờ thì điều đó nó sẽ là một cái thách thức, bởi vì là cái độ trong mờ nó sẽ khác nhau tùy theo cái bề dày vật liệu khác nhau nữa. So during the diagnosis stage, I'm thinking about the material that I need to use and what kind of colors that he can choose, and whether he would like to choose the colors that will be more difficult or more easy to do. And then we can put these ideas onto a computer using a smile design. Và chúng ta còn phải lưu ý về vật liệu sử dụng, màu sắc mà chúng ta chọn để chúng ta đưa vào những cái dữ liệu cho máy thiết kế. So on this slide, you can see on the left side, we have the initial photo. On the right side, we have the smile design. And in the middle, we have the retracted photo to show all the teeth. Cái hình bên trái là cái hình ban đầu, và cái hình bên phải là smile design, thiết kế nụ cười. Và cái hình ở giữa là chúng ta chụp với cây banh miệng. So after I talk with the patient goes home and I do this design. Now I have to transfer the design onto a virtual wax out. Sau khi chúng ta trao đổi với bệnh nhân xong, bệnh nhân về thì chúng ta ra bản thiết kế, và bây giờ mình phải chuyển bản thiết kế này vào workshop. So this stage we can use a lot of different software and digital tools to help us, but in the end there could still be slight imperfections, and so this is why I need to always talk to the dental technician to make sure that they match to what we designed. Thì chúng ta có thể sử dụng nhiều công cụ cũng như là nhiều phần mềm, nhưng mà cuối cùng nó nhìn nó vẫn có cái gì đó nó không có hoàn hảo, và chúng ta cần phải thảo luận với kỹ thuật viên nữa. And so I talked with the dental technician to make sure what she designed is possible and what little changes we can make to make it a little bit more aesthetic. Thì tôi đã nói chuyện với các cô kỹ thuật viên để xem là cái thiết kế nào nó khả thi, và chúng ta còn có thể làm gì nữa để cho cái thẩm mỹ trông tự nhiên hơn. So once we have our design in the virtual mock-up, now we can kind of see how thick the ceramic is going to be. So now we can start to make decisions in our material. Sau khi chúng ta có bản thiết kế thì chúng ta có cái mock-up ảo, thì nhờ cái mock-up ảo chúng ta mới thấy là cái bề dày thực sự của chúng ta có là bao nhiêu. Chúng ta sẽ ra quyết định về lựa chọn vật liệu. And so material selection for anterior aesthetics is a whole course that we have. So here is basically a simplified version of the decision tree where we look at the translucency first. Then we decide on the value or the brightness, and then we decide on the saturation or the chroma. Thì về cái nha khoa kỹ thuật số cho các răng trước là chúng ta có cả một cái khóa, nhưng mà đây là một cái cây ra quyết định được đơn giản hóa. Thì từ những cái phân tích về độ trong mờ, về độ sáng tối để chúng ta chọn lựa ra thỏi xứ, và sau đó chúng ta mới quyết định là cái độ bảo hòa màu và cái màu răng. So this is actually a very exciting topic for me, and this is also the topic of my research. And if you're interested, you can always find me and talk to me about it if you're having problems. Thì đây là cái chủ đề mà lúc nào tôi cũng cảm thấy rất là hứng thú, và đây là cái đề tài trong luận văn của tôi. Và nếu mà các bạn muốn mà tôi nói thì tôi sẽ có những cái buổi nói thêm về chủ đề này. And so this patient
wanted pretty white teeth, but because of budgeting, he could only afford to do the upper. So I decided to do whitening on his teeth, and you can see the results are very drastic. Bệnh nhân này á, là muốn có một cái hàm răng trắng, nhưng mà bệnh nhân chỉ có đủ điều kiện để làm cắt răng trước hàm trên thôi, nên là tôi đã cho tẩy trắng răng, mà chúng ta thấy kết quả cũng khá là tốt. And so he is very lucky, but also when you do whitening, your teeth tend to lose translucency. They tend to become more opaque. And so it's a little trick that you can use to make your anterior restorations a little bit easier, is to make the patient do whitening first. Khi mà chúng ta tẩy trắng răng á, thì răng của chúng ta nó bị mất nước, nên là nó cũng có một cái độ, nó mất cái độ trong mờ, nó bị đục. Nên là một cái mẹo á, là nếu mà chúng ta muốn làm thẩm mỹ răng trước á, thì chúng ta cho bệnh nhân tẩy trắng trước. Right, so after the whitening stage, now we can start to do our preparation. So after a rough preparation, we place a mock-up, which is the computer virtual mock-up, and we copy that into his mouth using a temporary material. Thì sau khi tẩy trắng thì chúng tôi mài cùi, và chúng ta làm cái trước khi đó thì chúng ta làm một cái mock-up, chuyển cái mock-up từ cái kỹ thuật số từ cái kỹ thuật số bằng cái vật liệu tạm lên. And you can see that the mock-up that we're showing here is a little bit different from the DST that we showed before. And this is because the patient, after placing this mock-up, decided that he wanted his teeth to be a different shape. And so we corrected the mock-up in his mouth. Các bạn có thể thấy là mock-up này nó khác với cái Digital Smile Design, bởi vì là sau khi mock-up xong là bệnh nhân cũng có đóng góp những cái ý kiến của mình về những cái thẩm mỹ, và bệnh nhân muốn một cái hình dạng răng khác, nên là chúng tôi đã sửa trên cái mock-up này. And notice that just a little note here on tooth number 22. Notice how it is a little bit darker than the rest of the teeth. And so usually that is because the translucency of the material. And so we need to be careful when we choose a material for this patient. Chúng ta cũng lưu ý là ở đây là cái răng 22 á, nhìn cái màu răng của nó tối hơn, do là cái vật liệu, cái độ trong của cái vật liệu á, nên chúng ta phải cẩn thận trong việc lựa chọn vật liệu của cái răng này. So now that the patient's happy with the mock-up, we can use a scanner to scan the mock-up, and this is going to be our new reference. Và khi bệnh nhân hài lòng với mock-up á, thì chúng ta sẽ scan mock-up này, và đây là một cái tham chiếu mới cho chúng ta. So here is another advantage of using a digital workflow, is that because your mock-up, the scan of your mock-up and your diagnostic wax up in before are on the same computer or on the same model, you can compare them quite visually, the difference between them. Và đây là một cái ưu điểm của kỹ thuật số, bởi vì chúng ta scan mock-up và wax up trên cùng một mẫu hàm, do đó chúng ta có thể so sánh sự khác nhau giữa chúng. So instead of holding two different models in your hand and trying to decide whether they look different or the same, you can overlap these models in the same computer and just look at them visually. Thay vì chúng ta cầm hai cái mẫu hàm thạch cao trong tay và mình tìm coi hai cái mẫu hàm này nó khác nhau như thế nào á, thì chúng ta có thể đặt lên trên cùng một cái màn hình và chúng ta xem xét. So notice how we fixed the issues that I mentioned before, how the canine has a very peculiar curvature to it. So we kind of reduced that back, and we also added to the central incisors to make the curvature a little bit more natural. Thì chúng ta đã thấy là cái răng nanh lúc ban đầu nó có cái độ cong nó rất là nhô, và chúng ta đã giảm cái độ cong lồi của răng nanh. Còn ở cái răng cửa, răng 21 á, thì chúng tôi đã giảm cái chúng ta đã thêm cho cái mặt ngoài của cái răng này nó cong hơn, nó nhô hơn. So the same thing with the tooth number 21, where we added to the bulk of the cervical area to make it a little bit more natural looking.
Thôi hồi nãy là răng 11, còn bây giờ là răng 21 á, là chúng ta cũng thêm ở cái vật liệu ở cái vùng cổ á, để cho cái răng này nó tự nhiên hơn. So the next step is the same as you would do in a traditional workflow. We just do a simple preparation, eliminating any kind of caries in the interproximal caries, and then just do a general reduction. Và bước kế tiếp á, là chúng ta làm giống như là phục hình bình thường thôi, là chúng ta mài cùi răng, chúng ta loại bỏ những cái sâu ở phần mặt bên. Now, the amount of preparation that you need, especially interproximally, depends on two things: whether the patient wants to have a huge change in color or also a big change in the morphology of the teeth. Và cái việc mài cùi nó cũng tùy thuộc là bệnh nhân có mong muốn một cái sự thay đổi rất là toàn diện về màu sắc cũng như là hình dạng răng hay không. So usually after we do the preparation, then I scan it. Notice on the left side, I personally like to use gingival retraction cords. Thì đây là cái bảng scan và tôi thì thích dùng chỉ con nú khi scan. And I always check with my dental technicians to make sure that there's nothing that I missed when I was scanning, and also to tell them about what happened during the preparation. Perhaps one place has a little bit more resin or a little bit more caries, and so it will be thicker when they design. Thì tôi lúc nào cũng muốn là có người kỹ thuật viên ở đó để cùng kiểm tra cái bảng scan, để cho tôi nói là khi mà mình mài cùi thì mình thấy cái chỗ đó là ví dụ như có trám composite, hoặc là cái chỗ đó nó sâu răng, để mình biết là cái vùng đó là nó có cái vật liệu nó sẽ cái chỗ đó nó sẽ dày hơn chẳng hạn. A lot of times when we do scanning, when we do preparation, because we're preparing a lot of teeth at the same time, sometimes after teeth we decide after preparation we get too tired and we don't spot the problems, and so that's why we need a second set of eyes to help us check our preparation. Và sở dĩ chúng ta cần phải có người kỹ thuật viên cùng kiểm tra với chúng ta là sau khi chúng ta mài cùi nhiều răng á, thì lúc đó chúng ta rất là mệt và nhiều khi chúng ta bỏ sót những cái chi tiết, do đó chúng ta còn có thêm một cái con mắt của cái người kỹ thuật viên nữa để cùng kiểm tra với chúng ta. So notice how we reduce the width of this patient's crown, his teeth, and so this is why we needed to have interproximal reduction. Ở đây chúng ta giảm cái độ rộng của cái răng và chúng ta có cái mài ở cái phần kẽ nữa. And then so this is the final result after the treatment using a fully digital workflow in a single visit. Ở đây là kết quả phục hình với nha khoa một lần hạn và quy trình kỹ thuật số hoàn toàn. Okay, so this case is actually quite simple because there's really not much that we change other than perhaps the morphology of the teeth. Ca này khá đơn giản và chúng ta không có thay đổi nhiều ngoại trừ thay đổi hình dạng của răng. So now we're going to get into a different case where it won't be possible to do the restoration in a single day. Thì đây là một cái ca tiếp theo tôi sẽ chia sẻ, sẽ làm cũng nha khoa một lần hạn luôn. So this patient here has a missing tooth number 22, and also and because of the missing tooth number 22, you can see that her canine and also her first premolar are rotated and tilted. Thì bệnh nhân này có thiếu răng 22, thì chính vì vậy là cái răng 23 và răng 24 á, nó bị nghiêng, xoay. Now, unfortunately, because this case we started a few years ago, so I couldn't find the actual ortho design, but I could find a video that I took of the original ortho design. Thì do là cái ca này tôi làm cũng lâu lắm rồi, khá lâu rồi, nên là tôi không có kịp tìm ra được một cái thiết kế của chỉnh nha, nhưng mà tôi đã tìm được cái video này.
And the reason why we couldn't find the video is because once we moved to our new location, a lot of the old files were gone. So this is a video of basically, this is 2019, I think, or 18, that I took a video on my phone. So you can see the amount of tooth movements that we'll need to do ortho. Và lý do mà tôi không có tìm được cái file đó là lúc mà cái giai đoạn mà chuyển qua văn phòng mới á, thì bị mất một số những cái file cũ, và cái file này còn lại là nó trên cái điện thoại khi mà tôi lấy điện thoại tôi quay lại. So the plan here is to simply rotate his tooth number 24 and also to move and tilt back tooth number 23. Và mục tiêu ở đây á, là tôi muốn xoay răng 24 cũng như là di chuyển răng 23. And to create a space for tooth number 22, whether to do a cantilever or an implant. Thì mục tiêu là chúng ta tạo khoảng cho răng số 22, có thể là làm một cái cầu vói hoặc là cắm implant chẳng hạn. So again, I couldn't find the design for this person, but typically I would I would create a video to show the patients what the tooth movements will be like. So this is a different patient. Thì tôi không có tìm được cái video, nhưng mà thường với những cái dạng như vậy tôi sẽ làm cái video để cho bệnh nhân xem những cái dịch chuyển răng sẽ có thể như thế nào. Đây là một bệnh nhân khác. And so Smita was talking about the ortho solutions for Cerec Omnicam and Prime Scan. In our clinic, we also send to Invisalign using the Omnicam, but sometimes if we're using Prime Scan, for example, because right now we can't send to Invisalign, we do have an in-house solution, which is the software that you're seeing now. Thì như cô Smita đã nói á, là chúng ta có thể sử dụng Omnicam hoặc là Prime Scan để tạo ra những cái khay, nhưng mà vì cái Omnicam thì chúng ta có thể chuyển đến Invisalign, còn Prime Scan hiện giờ chúng tôi sử dụng thì không chuyển cho Invisalign được, nên chúng tôi có một cái hệ thống sản xuất khay tại cái phòng mạch luôn. And so with this software, it will create, it's basically essentially exactly like Invisalign. You will create staging and then just different sets of clear aligners that we will then 3D print and then press ourselves to give to the patients. Thì với cái phần mềm Ortho này á, thì chúng ta cũng làm những cái trình tự staging, rồi chúng ta sẽ tạo ra những cái mẫu hàm rồi chúng ta dập khay. Now, I am not an orthodontist and I'm a prosthodontist. And so when I do patients like this, typically I consult. We have 3 orthodontists in our clinic that I can consult and then to help them help me design this. Thì tôi chỉ là bác sĩ phục hình chứ tôi không phải là bác sĩ chỉnh nha, nhưng mà tôi có 3 bác sĩ chỉnh nha ở phòng mạch và tôi có thể nhờ họ tư vấn và để thiết kế những cái này cho chúng tôi. So if there are any orthodontists in the audience right now, you'll notice that my data collection is not standard because I don't take ortho records. So basically, this is just the frontal view of the patient's teeth during different stages during the ortho treatment. Thì nếu ở đây có các bác sĩ chỉnh nha nào đang xem á, thì biết là tôi chụp hình không có giống những cái tiêu chuẩn của chỉnh nha, bởi vì tôi cũng không phải là bác sĩ chỉnh nha, nhưng mà tôi chụp hình từ phía trước để thấy là những cái giai đoạn khác nhau á, cái răng nó như thế nào thôi. And so the goal for me was basically, like I said, to create enough space for tooth number 22 for me to put a restoration in. Mục tiêu của tôi là tạo khoảng cho răng số 22 để tôi có thể làm phục hình. And so I think this was maybe like 10 months or 12 months during the ortho, and just to show you the intermediate stages where we put a power chain on the lingual side to help facilitate and help the tooth move faster. Và đây là cái giai đoạn khoảng 10 tháng khi mà tôi dán nút và mang thun chuỗi giúp xoay răng số 24. So basically, it's essentially the same as Invisalign, but just doing everything in-house. Now you notice that on her tooth number 23, on the mesial side, there's a little bit of resin there.
Tôi thấy là cái này nó cũng giống như Invisalign, ngoại trừ là cái khay chúng tôi tự sản xuất thôi. Và ở cái phía gần của răng số 24 đó, nó có một cái nút nhựa. And so the reason for this is because this patient is a singer in Taiwan, or she's also an actor in Taiwan. And so for every once in a while, she'll need a temporary tooth to go and then do her job and then come back, and then we can do another set of clear aligners for her. Thì lý do là bởi vì cái cô này là nha sĩ cũng là diễn viên, thì khi mà cô đi quay thì chúng ta phải làm một cái gì đó cho nó thật là trông coi nó thẩm mỹ, rồi sau đó cô này quay về điều trị khay. And then so here is an example of when she needed a temporary. You notice on the right photo, tooth number 22 is a temporary that's kind of bonded to tooth number 23. Và đây là một cái giống như là một cái thẩm mỹ, giống như là một cái răng tạm để cho nó giải quyết cái vấn đề thẩm mỹ tạm thời khi mà bệnh nhân cần ghi hình. So this I didn't plan on this, but I think the beauty of doing in-house orthodontics is that in order for us to make this restoration, she didn't need to come back to do a scan. We can simply take her current stage in the ortho software and then use that model to create her temporary. Và tôi thấy cái hay của việc chỉnh nha mà chúng ta tự làm khay là bệnh nhân không phải quay lại để scan lại, mà chúng ta chỉ có lấy cái mẫu hàm vào cái giai đoạn đó của bệnh nhân và chúng ta làm cho bệnh nhân cái răng tạm thôi, không cần phải quay lại để lấy scan lại. And so what would happen is that sometimes she would get I guess like a job call, and then she would tell us that she needs a temporary next week, and then we can just fabricate one for her. And then so when she comes to the clinic, there will be a temporary waiting for her, and it will be fitting because we just chose whatever clear aligner she's using that week, and we just took that model and created temporary. Và nhiều khi là bệnh nhân điện thoại cho chúng tôi nói là tuần tới bệnh nhân có việc là cần phải có răng tạm, thì là chúng tôi lấy cái mẫu hàm mà bệnh nhân đang mang cái khay vào cái giai đoạn đó và chúng tôi làm cái phục hình tạm, và khi bệnh nhân đến là lắp vô là nó rất là vừa khít. So I work with a lot of actors and actresses and also singers in Taiwan. So I don't think the ortho software, the people who wrote this software planned on this, but this is actually a very good feature for my patients. Thì phòng mạch của tôi làm cho rất là nhiều ca sĩ, diễn viên, và tôi nghĩ là cái người mà viết ra cái phần mềm ortho này họ không có cái ý định là có cái tính năng đó từ trước, nhưng mà đây là một cái tính năng rất là hay. So then finally after 22 months, it took a long time because she couldn't wear her aligner for very long due to her jobs. But after almost 2 years, we placed the restorations on her, and this is the final result. Và việc điều trị chỉnh nha đối với bệnh nhân này nó khá là mất thời gian, mất tới 22 tháng, bởi vì có những cái lúc bệnh nhân chẳng có mang khay gì hết, nhưng mà cuối cùng là chúng tôi cũng hoàn tất được ca, và đây là phục hình trên miệng bệnh nhân. So you notice that we used the cantilever on her tooth number 22, and also the anterior 42 to 32 are all aligned. Now we use the cantilever because she's very squeamish and she doesn't like dentistry in general, and she couldn't accept surgery. Cái phục hình này là một cái phục hình vói từ răng 23 qua răng số 22, và bệnh nhân có những cái thẩm mỹ xứ ở cái răng trước. Bệnh nhân này thì không thích phẫu thuật. So which is unfortunate because she actually has very good teeth, and so we did veneers on all of them except for tooth number 23, which needed to be a crown in order for the cantilever to work. Thì cái điều này nó cũng thật là không may, bởi vì cái răng của bệnh nhân này thì rất là tốt, cũng không có muốn mài, nhưng mà vì bệnh nhân này không có chịu cắm implant, không có phẫu thuật, nên phải sửa soạn cái mão răng 23 này để làm vói cho răng 22. So that is how I work with the ortho.
I work using ortho to help assist my veneers. And I think ever since we started having an in-house orthodontics, a lot of my patients have gone through this procedure, even if they don't need it. They don't need a big ortho, even if it's just a slight tooth movement, because when the patients come see me, usually the treatment is usually a few months away. And so I use these aligners during these few months, just to, while they're waiting, you might as well change the position of the teeth. Thì thường á, là khi mà phòng mạch của tôi á, là có cái quy trình tự sản xuất khay á, thì thường là với những cái bệnh nhân mà nếu mà không cần phải có cái việc chỉnh nha toàn diện á, thì cần chỉnh một cách tương đối để có thể làm phục hình, đó là đều trải qua những cái quy trình này. Và thường là bệnh nhân sẽ gặp tôi sau khi mà đã chỉnh nha vài tháng. So if you're a clinic owner and you're looking into doing this, I can give you a little bit of advice, is that the cost will be much lower than Invisalign, but the time that you'll need to invest into it will be much higher. Thì nếu là bạn là nhà lâm sàng, bạn muốn làm giống như vậy á, thì lời khuyên của tôi á, là tuy là cái chi phí á, nó sẽ dĩ nhiên là nó sẽ thấp hơn đối với Invisalign, nhưng mà cái thời gian bạn đầu tư bỏ ra nó sẽ nhiều hơn. And so what time am I talking about? It's the time that you need to design the models, print the models, wait for the models to cure, cutting the models and trimming them, and then using the suck down to do the aligners, cutting the suck down. All these things will take a lot of time. Thì cái thời gian mà tôi nói ở đây á, là cái thời gian để chúng ta thiết kế điều trị, chúng ta in ra mẫu hàm, rồi chúng ta chờ cái mẫu hàm này nó trùng hợp, rồi chúng ta ép khay, cắt khay, nói chung là tất cả những cái khoản mà những cái giai đoạn đó rất là mất thời gian. So just be aware that when you are deciding on the budgets, the budgets will look very different than if you just sending everything to Invisalign, because you'll have to consider also the time that you have to invest. Khi mà chúng ta nói về cái chi phí á, thì chúng ta cũng phải cộng thêm cái chi phí về mặt thời gian của chúng ta bỏ ra so với cái việc mà chúng ta gửi khay qua hãng. Okay, so and then the final case, this is the fourth case that I'll be talking about, is going to be an implant case. Thì ca thứ tư mà tôi muốn trình trong buổi hôm nay là ca implant. So this case is actually, she started as a prosthodontics case. So we designed her anterior 10 units using Celtra dual. Thì cái ca này bắt đầu là từ một cái ca phục hình 10 răng trước với xứ Celtra dual. And then I think it was a year or so, and then she had an accident and she broke her tooth. Nhưng mà cách đây khoảng 1 năm á, thì bệnh nhân bị một cái tai nạn và bị gãy răng. And then so it was decided then that we're going to take out this tooth number 11 and then place an implant. Rồi chúng tôi quyết định là sẽ nhổ răng 11 và cắm implant. So the thing with implants is that when you scan, instead of the traditional pickup impressions, you can simply place a scan post and scan body and then just scan that. Thì khi chúng ta scan implant á, thì thay vì chúng ta lấy dấu như là bình thường pickup, thì chúng ta gắn vào cái scan body và chúng ta scan. So here you can see that we have the lower arch on the left side, the upper arch, a bite, which we call the buccal side, and also a scan post. So this is the last scan here is the scan that allows the software to know where the implant is. Thì chúng ta cũng scan hàm dưới, scan hàm trên, scan khớp cắn bằng cách là scan mặt ngoài, và cái hình cuối là cái scan post, là để cho cái người kỹ thuật viên biết cái vị trí của implant của chúng ta ở chỗ nào. So this is what a scan body looks like. And different brands of implants have different scan posts and scan bodies.
Thì đây là hình dạng của scan body. Thì những cái hãng implant khác nhau sẽ có cái hình dạng của cái scan post hoặc là scan body khác nhau. So this is the scan body for Noble Bowel Care. But in our clinic, we don't use Noble Bowel Care anymore. We use Astra from Dentistry, and the scan body will look very different. Thì đây là scan body của Nobel Bowel Care, nhưng mà hiện giờ là chúng ta không có sử dụng nữa, mà chúng ta sử dụng cái Astra của Dentistry, nên là cái hình dạng nó có khác. So once we have the scan data, we can match our scan data with our CT and also with our implant planning position. Thì khi chúng ta scan thì chúng ta có thể sử dụng cái scan data với phim con phim CT và với cái phần mềm. Sorry, not the planning position, but the actual position of the implant, because this position we can get from the scan body. Và chúng ta có được cái vị trí implant từ cái scan body. And so sorry, I have to come back again. So this is actually before the implant. So this is the implant planned stage as well, not the scan body. Sorry, my mistake. Thì đây không phải là, xin lỗi, đây không phải là cái scan body, mà đây là cái bước lập kế hoạch trước khi cắm implant. Right. So with this planned implant position and with the CT and the scan model, now we can create a guide for the implant placement. Sau đó chúng ta đã thiết kế cái máng để hướng dẫn cắm implant, cũng như là cái chúng ta phay ra cái máng hướng dẫn. So everything can be done in software, and this is the actual software image that you're seeing, and this is the final result. Và đây là cái kết quả sau cùng. So you can either mill these guides, or you can also 3D print them like we do now. Các bạn có thể cắt phay cái máng hướng dẫn, hoặc bạn có thể in, và hiện giờ thì tôi in. And so for this case, we actually did both. And so I'm going to show you a series of photos to show you what we did clinically. Thì trên cái ca này á, là tôi thực hiện ra, tôi sẽ cho các bạn từng bước chi tiết cách làm. So the first thing we need to do is to obviously remove the residual roots, and so this is done very carefully. Bước đầu tiên á, là chúng ta lấy chân răng ra một cách cẩn thận. And for anterior implants, there's very little. It's very rare that we don't need to do augmentations in the buccals, and so this is why we get a piece of connective tissue graft and just to measure the size. Thì đối với implant ở vùng thẩm mỹ răng trước á, là hiếm khi nào mà chúng ta không có phải tăng thể tích mô. Ở đây là một cái ca có ghép mô liên kết, và đây là cái giai đoạn mà chúng ta đo cái miếng mô liên kết. So once I'm happy with the size, now I can take a look at the implant hole, and this is what it looks like with the implant guide placed on. Thì khi mà tôi đã thấy cái miếng mô liên kết đó đủ thì tôi bắt đầu lắp máng hướng dẫn vào. And so this guide, you can tell that it's milled, and this is because you can see the mill lines on the guide itself. And this guide here is a 3D printed guide. Thì cái máng mà hồi nãy á, là nó có những cái đường vân á, là chúng ta biết là cái máng này nó được cắt từ cái máy phay ra. Còn cái máng mà màu vàng á, lúc sau á, là cái máng từ in 3D. And the reason why we don't like to use 3D printed guides is because they're a little bit softer, but they are a lot more cost effective than milled guides. Lý do mà tôi không có chọn máng in á, là bởi vì cái vật liệu này nó mềm hơn, nhưng mà khi mà chúng ta phay cái máng á, nó cũng có thể là có bị sai sót. So if you're doing a milled guide, then you can do that in Cerec software. But if you're using a 3D printed guide, then you have to export your guide as an STL and then use a 3D printer to print that instead. Thì nếu mà bạn muốn phay cái máng ra thì chúng ta có thể dùng cái Cerec
phần mềm của Cerec để chúng ta cắt cái file này, cái máng này. Nhưng mà nếu mà chúng ta muốn in thì chúng ta sẽ xuất cái file STL và chúng ta phải vô một cái phần mềm để in 3D nữa. So this is the actual drilling using a guide. Now, this case was actually a while back, and so I don't use guides anymore. We use navigation mostly now. Cái ca này thì tôi đã sử dụng cái máng để cắm, nhưng mà bây giờ thì tôi không còn xài máng nữa mà tôi dùng cái hệ thống điều hướng navigation bây giờ. But static guides like this have their uses, and sometimes it's a lot more cost effective and also a lot simpler and much faster to use. Thì cái excuse me, can you repeat? Sure, again? sure. So this is a static guide. Yeah. And other compared to a navigation, static guides have their advantages because sometimes they're easier to use and faster for simple cases. Thì đây là một cái máng hướng dẫn tĩnh. Thì so với cái hướng dẫn động thì cái hướng dẫn tĩnh nó cũng có một số ưu điểm như là dễ sử dụng hơn và nhanh hơn. And so one of the advantages of using a digital software to design is that on the bottom right here is the original teeth of the patient. So this is the original photo that we took when we delivered before. And then so I can actually keep the software references on the scan because I can compare that with also the CT. So everything is kept in sync. So when I do my restoration design, I know exactly where the junction is going to be. Thì ở đây cái hình ở bên dưới là cái hình mà lúc mà tôi gắn cái phục hình này, cái phục hình xứ cho bệnh nhân, và tôi giữ những cái dữ liệu đó lại, và chúng tôi có thể chồng những cái hình ảnh đó lên cái phim con phim CT để mình biết là những cái đường kết nối của chúng ta, cái vùng kết nối của chúng ta với phục hình nó nằm ở đâu. And so for anterior restorations, this predictability is very important. Thì đối với phục hồi răng trước cái mức độ tiên lượng đó là rất quan trọng. So this is our temporization on the day. I think this is a temporization, and then this photo was taken a couple of days after the implant placement. Đây là phục hình tạm. Hình này được chụp vài ngày sau khi đặt implant. And so this is a very simple implant case. But if you wanted to, for example, there's a different department in our clinic that does full mouth reconstructions. And what they do is they scan edentures, ridges for using prime scan. Thì đây là một cái ca phục hồi một đơn vị nó cũng khá là đơn giản. Mà nếu mà có những cái ca phức tạp hơn, bởi vì trong clinic của tôi cũng có những cái khoa là phục hồi toàn miệng, thì chúng ta scan cái mẫu hàm, sống hàm. So here's a video of the scan using a completely edentulous ridge using a prime scan in order to make implant guides. Thì đây là scan sống hàm mất răng toàn bộ với sử dụng máy prime scan. So the cool thing about using a prime scan to scan this is that it's so accurate. You can actually scan the inside of something like a denture and then have them match to the software tissue. Khi sử dụng máy prime scan này thì nó rất là chính xác. Chúng ta có thể scan cái niêm mạc, xong rồi chúng ta có thể scan cái bề mặt của cái hàm giả của bệnh nhân và khớp với nhau. And so this accuracy allows us to design even more complicated, more complex guides for implants, especially for something like the O-on-6 or the O-on-4. Và cái độ chính xác này nó có thể giúp cho chúng ta thiết kế các máng hướng dẫn cho các ca phức tạp, ví dụ như O-on-4 hoặc là O-on-6. So in fact, part of the issue with doing the O-on-6 and the O-on-4 traditionally is that it takes a long time to do the prosthodontics. The implant itself, the implantology itself is actually not that complicated, but it's the prosthodontics that is very difficult to do.
cái vấn đề của Onon 4 hoặc là Onon 6 á, nó không phải nằm ở cái vấn đề đặt implant. Đặt implant thì nó cũng nhanh thôi, nhưng mà cái phần lâu á, là cái phần làm phục hình. So using a digital scanner, what we wanted to do was we wanted to have an easier way to do the prosthodontics on the day of the surgery by keeping references inside the mouth. Thì bằng cách sử dụng nha khoa kỹ thuật số á, và chúng ta muốn làm những cái ca Onon 4, Onon 6 á, nó đơn giản hơn bằng cách chúng ta giữ lại những cái tham chiếu trong miệng. And so I designed this guide that you're seeing here. On the left side is the actual photo of the guide itself, and on the right side is a render that I designed in computer software. And so basically this, because we have a digital scan of the dentures bridge, it allows me to match the scan to a CT so that I can design a guide that will have pins that will lock the guide onto the bone tissue. Đây là cái hình ở bên phải là cái thiết kế, bản thiết kế. Còn cái hình bên trái là khi mà lắp vào miệng, thì nhờ vào cái độ chính xác của máy Prime Scan thì mình có thể thiết kế những cái pin đó, nó sẽ khóa được cái máng hướng dẫn cắm này vào trong xương của bệnh nhân, nên là nó rất là chắc chắn. So on the right side, you see that I also designed the denture that will fit onto the actual bone fixture as well. And so this allows us to basically deliver the denture on the same day as the surgery very quickly. Và cái hình bên phải này mình cũng thấy là tôi đã thiết kế một hàm phục hình, và có trên đó là nó có những cái lỗ của cái vít cắm implant, và như vậy tôi có thể làm răng cho bệnh nhân, và bệnh nhân có thể có răng vào ngay cái ngày đặt implant luôn. Because this is a temporary, so it will need, it's a temporary material, so it will need a metal framework. And so you can see on the left side, I've made a metal framework. Notice, see if you can see what that says. Yeah. Đây là một cái phục hình tạm bằng vật liệu tạm, nên là tôi phải có một cái khung sườn để giữ vật liệu. Không biết các bạn có đọc được những cái ký hiệu mà tôi thiết kế hay không? And so once everything is fitted, you can do an all-on-6 or an all-on-4 surgery plus a temporary restoration. If you do it quickly like Michael does, this case, I think he did it in under 3 hours. Thì nếu mà các bạn ra được những cái thiết kế như vậy thì các bạn có thể vừa cắm implant rồi sau đó chúng ta giao phục hình tạm, và nếu mà cái kỹ thuật của chúng ta nó điêu luyện thì chúng ta có thể làm nhanh như là Michael làm ở đây là 3 giờ đồng hồ. Now, I personally don't do all-on-6s and all-on-4s because that's not my strong suit, but this is only possible, and it's only possible for me to design something like this because of a very accurate scan from something like the Prime Scan. Thì tôi không có làm Onon 4 hoặc là Onon 6 bởi vì đây không phải là cái thế mạnh của tôi, nhưng mà tôi có thể thiết kế ra những cái bản này và nó rất là vững chắc và rất là tiên lượng tốt để chúng ta thực hành. Okay, so in today's lecture, we've taken from a posterior, single posterior to multiple anterior to orthodontics to implants to a lot of implants. And it's very easy to get caught up in all this amazing technology. And I want to finish today's lecture with a very simple story from how I started. Thì ngày hôm nay chúng ta đã cùng nhau xem từ một cái phục hình ở răng sau, một cái răng sau cho tới nhiều răng trước, tới cái ca chỉnh nha, rồi cuối cùng là trên cái implant và nhiều implant. Thì để kết thúc thì tôi muốn kể cho các bạn nghe cái câu chuyện về bản thân tôi khi mà mới bắt đầu. So when I was in master's school, doing my master's in dentistry back in 2014, this is the setup that I have, and I know that this is a dense Barcelona presentation, but this is a 3-shape scanner that I used before. Thì lúc mà tôi học thạc sĩ vào năm 2014, thạc sĩ nha khoa, thì đây là Dense Barcelona, và cái thời gian đó và tôi sử dụng cái 3 shape nữa.
So in our school, actually, we were donated a 3-shape Trios 1, and so it doesn't even scan color, and nobody was using it, and so I just ended up using it to try different cases. Thì và lúc đó là trường đại học của tôi là được tặng một cái máy Trios 1, và lúc đó là scan nó không có màu, không có ai xài hết, nhưng mà lúc đó là tôi bắt đầu tôi xài để tôi xem thử coi dùng như thế nào. So we also have a desktop scanner here and also a milling machine over there. Và chúng tôi có máy scan để bàn ở đây và một máy phay ở đây. So what I would do is I would try different setups and try different designs. And because the machine only mills, I didn't have an oven, so it only mills temporaries like this. Thì lúc đó là tôi không có cái lò nướng sứ, và lúc đó là tôi chỉ có thể phay ra được các răng tạm như thế này. But when I first started, nothing would fit. Everything would just be either non-fitting, or the occlusion wasn't right, or the millings would stop sometimes, or the scanning wasn't right. So there was a lot of times when things would just fail. Khi mà tôi mới bắt đầu á, thì không có làm cái phục hình nào nó ra được cái gì hết. Có lúc thì gắn nó không vô, có khi thì bị cao khớp, và có khi là đang phay thì cái máy nó bị ngừng lại luôn. Nên là nói chung là lúc đó đã thất bại. And because I was a student, I had a lot of time, and I also work in the hospital next door in the Taipei General's Hospital. So what I would do is I would just keep trying different patients' models and just scan models to see if I can figure out what the problems were. Thì vì cái thời sinh viên của tôi thì tôi có rất là nhiều thời gian, và bên cạnh đó là tôi còn làm cho một cái bệnh viện là Taipei General Hospital, thì tôi cứ lấy cái mẫu hàm của bệnh nhân, tôi scan rồi tôi tập làm. And so I would just keep trying different designs, and you can see that I wasted a lot of material trying to see how fit things are, just to make sure. And so eventually I had an idea of why don't I try to do a single visit temporary on a real patient. Thì khi mà tôi thử nhiều lần như vậy á, để thiết kế nhiều loại thiết kế khác nhau, rồi tôi cũng tốn rất là nhiều vật liệu để thử xem là chúng có khít sát hay không, thì tôi mới nảy ra một ý tưởng là nha khoa một lần hẹn. So if there are any researchers in the audience right now, you'll notice that on the right side here, this might look very familiar to you. This is actually just silicone impressions trying to see the thickness of the cement space that I was using for my CAD/CAM temps. Thì cái hình ở bên phải như các bạn thấy, đây là cái silicon lấy dấu để tôi kiểm tra cái cement gap, cái mức độ khít sát khi mà tôi cắt phục hình. Okay, so I found my first patient to try CAD/CAM temps on, and I know it's very strange. I'm in Taiwan, in Asia, and my first patient is some black guy. Thì cuối cùng tôi cũng tìm ra được một cái bệnh nhân đầu tiên cho tôi thử. Thì các bạn cũng có thể thấy rất là lạ, bởi vì tôi ở châu Á, nhưng mà cái bệnh nhân của tôi là một người da đen. So I promise I'm not lying. This is actually my patient. So I tried it and it worked. So what I would do is I couldn't take the intraoral scanner to the hospital because it's just not possible. So I took an impression of his tooth, and then I brought it back to the school on my scooter, and then I would scan it with an intraoral scanner, design the restoration, mill it, and then take the temp and scooter back to my hospital, and then place the temporary on him. Thì tôi hứa là cái này là tôi không có nói phịa đâu. Đây là cái bệnh nhân đầu tiên của tôi á, là lúc đó là không thể nào đem cái hệ thống scan tới bệnh viện được, nên là tôi phải lấy dấu trên bệnh nhân này, xong rồi tôi chạy xe máy về trường để tôi scan cái dấu bằng cái máy scan trong miệng, rồi tôi cắt ra cái phục hình tạm và tôi gắn cho bệnh nhân. And so a few years later, whenever new scanners come in, like the new Trios, when they scan color, I would always be the first person to go and try it. Và sau này á, là khi mà
có bất kỳ cái máy scan nào đến thì tôi cũng là người đầu tiên muốn thử. Or whether it's 3Shape or Omnicam, it would be the same for me because I would just always test it and try to find the limits. Và cho dù đó là máy 3Shape hay là Omnicam thì tôi cũng muốn là cái người mà thử để biết được những cái giới hạn của nó tới đâu. So after I started working for Michael, we use Cerec all the time. But I'm still interested to know whether can I only do this with Cerec or can I do it with some other scanner as well? And so for this case, actually, we use both 3Shape and Omnicam to do a single visit restoration. Thì sau khi mà tôi bắt đầu làm việc với Michael thì lúc nào tôi cũng sử dụng Cerec, nhưng mà trong đầu tôi cũng nghĩ là có phải là chỉ có Cerec mới làm được, còn những cái hãng khác thì như thế nào? Và trong ca này là tôi sử dụng một cái là 3Shape và một cái là Omnicam. And so I would get 3Shape people to come so that I can actually do the actual treatment, and with their help, because we're not really familiar. I used to use 3Shape, but I'm not that familiar. So with their help, I would design our restoration and then use the milling machines that they use and then mill it out. Thì lúc đó là tôi mời các bạn 3Shape để đem máy tới phòng tôi và điều trị, cũng như là đem tất cả những cái máy mill để phay ra cái phục hình. So this is the result. Now after milling, everything else is the same. The staining, the material selection, everything is the same. But before milling, things are very different. Sau cái kết quả phục hình sau cùng thì nó rất là giống nhau, nhưng mà cái kết quả ngay vừa sau khi mill thì nó rất là khác. So if you're ever wondering whether you can do a single visit dentistry with 3Shape, you can. So this is the result. Và nếu mà bạn muốn biết là nha khoa một lần hẹn có thể sử dụng máy 3Shape hay không thì đây là câu trả lời. You notice that people don't really talk about this. If you go to their 3Shape Facebook groups, or if you go to any forums, the people really aren't focused on this, and this is because it's very difficult to actually put together all the different parts and to try and make this happen. Thì thật ra những cái người mà ở 3Shape họ không có nhấn mạnh về vấn đề này, nhưng mà thật ra là rất là khó, kiểu như là sử dụng nhiều những cái phần khác nhau để làm ra một cái kết quả sau cùng. But I wanted to show you this because I want to tell you that it is possible. And so if you're ever wondering if you need to get a certain scanner to do something when they tell you that this is only possible with this, it's not usually the case. It's just how much time do you want to invest to make it happen. Thì tôi muốn kể cho các bạn ca này để cho các bạn biết là nếu mà có người nói với bạn là đây là giải pháp duy nhất để làm ra cái đó thì cái điều đó nó không có phải như vậy. Đây là không phải là cái vấn đề về cái hệ thống mà vấn đề về cái thời gian thôi. Bạn cần phải đầu tư cái thời gian cho nó như thế nào để chúng ta có thể ra được một cái kết quả thành công. So in our clinic, we value time very much, and so that's why we have 15 Omnicams and 2 prime scans, and so it's very clear where our priorities are. Thì ở phòng mạch của tôi thời gian rất là quý báu, nên là tôi đã đầu tư cái 15 cái máy Omnicam và 2 cái máy prime scan để cho các bạn thấy là cái mức độ đầu tư của chúng tôi như thế nào. It doesn't mean that we're always satisfied, and so whenever there's a new scanner that comes out, for example, for this scanner, a few years ago, this is the 3M scanner. I think it's called 3M. I forgot the name because it doesn't exist anymore. They don't sell it anymore. So when new scanner come out, we're always going to be the first to try it. Nhưng mà không phải lúc nào chúng tôi cũng thỏa mãn với những cái chúng tôi đã có, mà mỗi khi có một cái máy scan mới nào thì chúng tôi cũng là người đầu tiên để thử. Và đây là cái hình mà tôi thử với máy scan của 3M, mà bây giờ hình như là họ không có còn sản xuất cái máy này nữa. So for the final message that I want to give you guys today is that if you're ever wondering what scanner you need to do or what's the first step you need to take, the easiest way for you to decide is to actually go try the scanner yourself.
Thì thông điệp cuối cùng của tôi muốn dành cho các bạn là nếu các bạn muốn chọn cái máy scan nào, cũng như là muốn biết cái bước đầu tiên của chúng ta cần phải làm là gì thì các bạn cứ phải tự mình đi thử mấy cái máy scan đó thôi. So with that, this is the end of my presentation. And again, my name is Dr. Shen Chen. If you have any questions, I'll be happy to take them now. Thì với cái thông điệp mời các bạn tự trải nghiệm đó, thì tôi xin kết thúc bài trình bày của tôi. Và tôi là bác sĩ Shen Chen. Tôi sẽ rất vui khi nhận được các câu hỏi của các bạn. Okay, so I'm going to stop the share. Thank you very much. Thank you. Thank you. You did a very good job. Thank you so much for the very great presentation. Thank you, Dr. Shan. Thank you, Dr. Hai Phụng. So we have here, there's some question from our attendee. So let me share my screen and then you can see on the question. Thank you. Dr. Phụng, can you help to translate it? Câu hỏi đầu tiên là tôi có thể hỏi là về cái với những cái điều mà cô Pimple nói, thì máy Omniscan, PrimeScan có thể gửi file đến Invisalign hay là một cái hãng khay trong khác ở trên thị trường. Như vậy thì cái dạng file mà scan sẽ gửi tới là gì? Đuôi STL hay là cái gì? Và trên cái thị trường hiện nay ngoài Invisalign ra, Việt Nam còn có Zenium, thì chúng tôi có thể gửi file đến cái hãng Zenium này hay không? The first question, as you see in the screen, Dr. Pimple. Yeah. Would you please ask the first question, which is in English? Yeah, sure. So I think the question is whether Omnicam or PrimeScan can send the file to Invisalign. As I mentioned in my lecture, Omnicam can send the scan to Invisalign directly. There's a validated workflow, whereas PrimeScan you can not send to Invisalign directly. So if you want to send to any other aligner companies, of course, you can export as an STL file. It's an open system. And Zenium is also one of the open third-party aligner system which accepts STL files. So whichever aligner brand that accepts STL, you can send your scans from Omnicam, from PrimeScan to Zenium and any other third-party aligner system. Yes. Thì thank you for your answer. Cái câu trả lời là như là tôi đã nói thì Omnicam thì có thể gửi file đến cho Invisalign, còn PrimeScan thì không thể nào gửi được, bởi vì cái quy trình sau này nó bị chặn lại. Chúng ta chỉ sử dụng cái máy Omnicam để gửi file cho Invisalign được thôi, và cái định dạng file là file STL. Thì trên thị trường Việt Nam nếu mà bất kỳ cái hãng khay trong nào họ chấp nhận nhận file STL thì chúng ta đều có thể sử dụng Omnicam hoặc là PrimeScan đều được. Câu hỏi thứ hai thì nếu mà cái file của tôi gửi đến Invisalign có vấn đề thì công ty nào tôi nên liên hệ để giải quyết vấn đề? Dr. Smita Pimple, please answer the second question. Sure. So I think it's a very fair question, and it's a very day-to-day thing that you would like to know, that which company you would contact to solve if there is any issue. So it depends really on what is the issue. If you are doing a good scan, and if your scan, once you check the model, everything is okay, and you have followed a proper workflow to send your case to Invisalign, and your case has been sent, which you have a proof in your Connect Case Center inbox, which shows that you have sent a case to Invisalign, they will surely receive it. So if you don't receive the case, or if your clean check does not respond back or show you the case back, you can always contact
your Invisalign representative or the salesperson who can help you with the case related inquiries. If the case is rejected and if you have been informed that your case has been rejected by Invisalign, then it comes back to whether your scan was good enough to be, able to work with aligners, to make the aligners. So if your scan has been rejected by Invisalign, of course, you will have to check. So that's why we always inform the doctors to make sure before you send your scan, check from all aspects whether your scan is, good enough, whether it has, gotten all the necessary information, whether it has any missing data. And if the scan is all good, Invisalign side should not have any, reason why to reject the scans. So if the scans are rejected, of course, you can look at your scans. But if your scans are good and they have been sent to Invisalign, they should receive it. If they don't receive it, you should contact Align for this. And I think Dr. Chen, if you have encountered any such problems, you can share your experience as well if you have done it in a different way. I don't actually send to Invisalign, so I would know. I usually send it in-house, and so if there's a problem, which company should I contact? Me. So I'm the one doing the solving. Right. So I don't have this problem. Sorry. Yeah. Okay. Câu trả lời là nếu mà cái bản scan của mình tốt, mình kiểm tra là nó giống như là trên cái miệng bệnh nhân mình gửi ca và cái ca đó được chấp nhận, thì cái thông qua cái Connect Case Center, nhưng mà cái clean check nó có vấn đề gì đó thì mình nên liên hệ với công ty Align. Còn nếu mà mình bị từ chối ngay từ cái lúc mà cái bản scan luôn á, thì mình phải đi kiểm tra lại là cái bản scan của mình có bị cái sai sót gì hay không, mình có ghi nhận dữ liệu đúng hay không, thì lúc đó mình có thể là mình liên lạc với cái người mà chăm sóc khách hàng của hãng á, để có thể giải quyết. Có nghĩa là tùy vào mình bị rắc rối ở cái giai đoạn nào. Nếu mà cái công ty Invisalign đó xác nhận là mình đã nhận được cái dấu thành công và nó ra clean check, thì sau đó mình sẽ liên hệ với Invisalign. Còn nếu mà nó xảy ra ở cái giai đoạn trước đó thì mình phải coi lại cái mẫu scan của mình. Yeah. Cái câu hỏi thứ ba là nếu tôi có mẫu scan để làm chỉnh nha, nhu cầu scan để làm chỉnh nha, thì tôi cần những gì ngoài máy scan? Dentistry Sirona có những khóa học dành cho bác sĩ muốn làm chỉnh nha không mắc cài hay không? The third question is that if the doctor would like to have digital impression for orthodontics, so what they have to invest besides the intraoral scan, and they would like to know if Dentistry Sirona have any courses for the doctor who want to treat the patient with aligner orthodontics. Yeah, do you have any course for that? Okay, maybe I can just give a little information on this. So what do you need if you are doing orthodontics, and besides intraoral scanner? It depends on what you want to do and how you want to do it. If you are planning to just do a scan and send it to Invisalign or other aligner companies, you just need a scanner. But if you're planning to do your own in-house aligners, probably you would need more orthodontic softwares that help you to do, simulation, and maybe a 3D printer to print the models and do your own in-house aligners, just like what Dr. Shenchin has shared. So that, I mean, if I have missed out anything, Dr. Chen, you can share as well. What else is needed?
Dạ, thì nếu mà bác sĩ có muốn làm chỉnh nha mà máy scan á, thì tùy vào mức độ. Nếu mà bác sĩ chỉ muốn scan và gửi dữ liệu cho các hãng làm khay thì mình chỉ cần đầu tư cái máy scan là đủ. Còn nếu mà mình muốn làm chỉnh nha với khay mà mình tự sản xuất khay luôn á, thì ngoài đầu tư cái máy scan thì mình còn phải đầu tư phần mềm chỉnh nha nè, làm mô phỏng và thiết kế mua cái máy in 3D nữa, rồi máy ép máng để làm khay chẳng hạn. Yeah. I don't really have anything to add. I'm just waiting for Sure Smile to come to us. So yeah, that's that. Yes, we are waiting as well. Should be soon. Bác sĩ Xuân Sen chỉ muốn có cái Sure Smile để đến Đài Loan thôi. Thì the next part of the question is, do you have any orthodontic courses for the doctor who want to learn? Okay, so as a company, Dentsply Sirona is providing education or trainings on the softwares that we have. So we do, organize courses for learning about intraoral scanning, learning about Cerec Ortho software and things like that. But of course, if you want to learn really, orthodontics in general, that would be probably, getting into an orthodontic course to do your masters, or maybe some courses that are done by institutes or diplomas. And I think Cerec Asia is a great institute, probably, who does the best courses in digital dentistry. So I think I cannot recommend anyone else other than Cerec Asia, and that's where Dr. Chen is here. Thì tôi nghĩ là với Dentsply Sirona thì chúng tôi đã có những cái phần mềm cho chỉnh nha, và chúng ta cũng có những cái khóa để đào tạo sử dụng những cái phần mềm này. Còn nếu mà các bạn muốn học về chỉnh nha thuần túy thì các bạn nên học về ở những cái trường hoặc là ở các viện để chúng ta có cái kiến thức về chỉnh nha, để giúp chúng ta phối hợp trong cái việc điều trị. Câu số 4 là tôi đang sử dụng Prime Scan khi scan hàm trên, hàm dưới và khớp cắn, xong rồi qua giai đoạn export file ở dưới dạng STL thì chỉ có cái file hàm trên hàm dưới mà không có file khớp cắn, nên không làm được máng hướng dẫn cắm implant. Thì xin cho biết cái cách khắc phục. Thì cái câu này cũng thấy là bên hãng có thể hỗ trợ được ạ. Vậy thì hãng trả lời câu này hay là bác sẽ liên lạc với bác sĩ sau hả Mai? Hay là các bạn muốn hỏi luôn? Dạ, hiện tại thì mà chị có thể dịch cho bác sĩ Son Sen đó, bác sĩ có thể sẽ trả lời cái phần này á chị. Còn em xin bổ sung thêm một ý nữa là công ty Dentsply Sirona Việt Nam mình thì có một cái đại lý phân phối chính thức, đó là công ty Meden, và công ty Meden thì sẽ có thể hỗ trợ các bác sĩ nếu như mà gặp những cái khó khăn liên quan đến việc mà khi mà scan lấy dấu kỹ thuật số ạ. Rồi, Dr. Sunshine, the question is for you. The doctor is using Prime Scan, and after scan the upper, lower, and scan the occlusion, and they export the file into STL. So they just got the STL for upper and lower, but they didn't get the STL for the occlusion, so they could not make the guide for implant placement, for implant surgery. So they want to know why is that, and how is they can this the solution for this problem. Okay, so when you export a file, yeah, there is no STL for occlusion. For bite, yes. Yeah, so I think what they mean is that
they lost the relative positions of the upper and the lower to each other. So if that's the case, that shouldn't matter if you're doing, I mean, that shouldn't happen, but if it does happen, it shouldn't matter if you're doing implant planning in the CT, because your bite won't be registered on the CT. You only register the arch to the CT. So if you're doing an implant placement, like a design on the CT, this shouldn't matter. I think it only matters if you are planning to do a like a restoration design prior to implant importing. No, that shouldn't matter either. Sorry, I can't think of any, maybe I'm misunderstanding the question. I don't know if there's any case where you need the bite registration for implant placement. They want to have prosthetic ribbon for implant placement. So I was thinking that. So yeah, unless you want to do a prosthodontic restoration design, then you place into the implant. But even then, so I guess that's probably when you need it. But I think it's about when you export the upper and the lower jaw STL files from Cerec to a third-party software, it does show only the upper jaw STL and a lower jaw STL, but the bite is actually included in it. So when you import it in the third-party software, it's there, but they just don't see it as a third scan. Yeah, so I was wondering that too. So if they're thinking that they want to see a bite scan, that's never there. But if it's a position loss, then that's a problem, and that shouldn't really happen. So I don't know which situation it is. I think depends on which software he's using for planning his implant. Is he using the same workflow that you use for Cerec Guide? Most implant placements software, they will honor the STL references. So usually, unless the software is bad, it's got its own coordinates. Usually, this STL coordinates will be saved. So I think for this question, the best way is probably if this doctor wants to follow up on this, maybe send us you can send me an image or a screenshot of what's happening, and then maybe we can answer better. Rồi thì thường là bác sĩ Sunshine không có gặp vấn đề này, bởi vì khi mà chúng ta lập kế hoạch planning với Cerec thì nó có cái phần mềm Cerec Guide và nó có một cái góc để cho mình có những cái file STL thì nó vào trong đó. Thì nếu mà bác sĩ gặp cái vấn đề này và muốn mà trao đổi thêm sâu hơn thì bác sĩ có thể chụp hình cái màn hình để bác sĩ Sunshine biết cái vấn đề nó nằm ở đâu rồi mới có thể hướng dẫn thêm, được không ạ? Vậy thì mình xin đi qua câu số 4 ha, bởi vì câu số 4 hãng Mayden cũng có thể hỗ trợ bác sĩ. Câu số 5 là tôi đã có máy scan của hãng khác, tôi có thể mua máy cắt của Dentistry để làm phục hình một lần hẹn như bác sĩ Sunshine được hay không? Yeah. The next question is for Dr. Sunshine. The doctor already have the intraoral scanner of the other brand name, the other company. So should they buy the milling machine of Dentistry to have that one visit dental treatment like you make in the presentation? Probably not, but I don't maybe Smita can have a better answer, but maybe this is not what you want to hear, right? But I think the Cerec milling machines, they don't like working with other scanners, and because you have to get an in-lab software in order to, if you have a different scanner, you have to export it into an STL
to import it into the milling machine. And I think you need to have the CAM software or the milling software. So it will work, but I think you're missing out on a lot of the advantages of just having a Cerec scanner and a software and the milling machine. So Smita, maybe you have a better answer. No, I think you said it very correct. If you want to enjoy really the single visit, seamless integrated workflow, you need to have the scanner, the design software, and the miller, and it all just process just flows. But of course, we understand that you have already invested in a different scanner, and you want to start with single visit dentistry. It won't be as seamless, but it can be done. You can have a lab software. Once you, let's say you have a 3Shape, you export it in lab, and then in lab connects directly with our milling machine, so you can work. Definitely it works. Thì thật ra là cái hãng Cerec thì có một cái luồng là đi từ máy scan tới cái phần mềm CAM và tới cái milling machine là cái máy tiện, thì cái máy phay. Thì như vậy á, cái này chúng ta sẽ có được một cái quy trình nha khoa một lần hẹn nó đơn giản. Còn nếu mà mình có một cái khó là mình đã có máy scan của một cái hãng khác rồi, thì mình mua cái máy cắt của cái hãng khác á, thì có thể là nó không có đơn giản bằng khi mà đi cùng một hệ thống nó tích hợp với nhau như vậy. Nhưng mà miễn là cái phần mềm CAM của mình và cái milling machine á, là cái máy phay của mình nó tích hợp được với nhau thì mình vẫn có thể làm được, nhưng mà mình sẽ không có được những cái tính năng mà khi mà mình sử dụng cùng một hệ thống. Hiện nay có những labo nào tại Việt Nam sẵn sàng đón file scan từ máy quét của Dentistry? Câu hỏi này chắc là nhờ hãng hỗ trợ hả? Tại vì báo cáo viên đâu ở trong nước mình đâu. Dạ đúng rồi ạ. Thì sẽ có chị Giang Chi là phụ trách sản phẩm của Dentistry Sirona sẽ trả lời câu hỏi này ạ. Em mời chị Thi. Cảm ơn câu hỏi của quý bác sĩ. Quý bác sĩ có thể gửi file đến bất kỳ lab kỹ thuật số đối tác nào, vì hiện nay hệ thống scanner của Dentistry Sirona là hệ thống mở. Quý bác sĩ có thể liên hệ đến văn phòng Dentistry gần nhất hoặc công ty Meden để được tư vấn chi tiết hơn về cách chuyển và nhận file. Xin cảm ơn. Mời công ty Dentistry Sirona có trả lời luôn câu số 7 được không ạ? Hay là cũng phải hỏi? Có mở khóa đào tạo nào về kỹ thuật mài cùi để lấy dấu kỹ thuật số hay không á? Hình như bác sĩ Sunshine có mở, mà không biết ở Việt Nam có không ha? The seventh question is for is there any cost for food preparation for intraoral scan hold by Dentistry Sirona? I think Cerec Asia, as you have mentioned, Dr. Sunshine, you have teach the young dentists how to prepare the tooth in order to have a good restoration in CAD/CAM, right? Yes. Dạ, thì bác sĩ Sunshine đã có những cái lớp ở tổ chức để cho các bác sĩ trẻ có thể học mài cùi để tốt, để làm cái dấu kỹ thuật số tốt và làm cái phục hình kỹ thuật số tốt. Câu hỏi số 8 là cái phần mềm nha khoa nào mà ông thích để làm nha khoa, để làm cái khay chỉnh nha tại phòng mạch. Dental software. The number 8 is which dental software you prefer to make in-house clear aligner? And then there's a question mark and 3Shape. I think you have mentioned you have used Prime Scan as a scanner, but the software, which one do you use, Dr. Sunshine? The software that we use is built in-house, so they're not for sale. But
I believe 3Shape has their own software for this, and I think I've seen a demo, but I haven't used it, but I'm sure it's fine, because it's we've tried a few softwares, and I think most software basically have the same kind of functions. We tried Sure Smile from Dentsply Sirona, and that was really, it's got more options to choose from than Invisalign, so sometimes you get more choices. Not everybody likes more choices. Some people just want like a very simple choice. So it really depends. I think if you want to choose, like I said, try it out. Just have a demonstration done for you, and then try it out and see which one fits you best. Thì phần mềm mà in-house mà bác sĩ Sơn Sen đó là ở trong lab tự viết và cũng không có bán cho thị trường xài, nhưng mà hãng 3Shape cũng có cái phần mềm để làm khay. Và cái lời khuyên là nếu mà mình thích đó, thì mình cứ thử, mình mời cái hãng về, mời công ty về làm demo cho mình, và nếu mình thấy mình thích thì mình làm thôi. Còn ông thì ông xài cái phần mềm mà ông của riêng. Dentsply, câu số 9 là Dentsply Sirona là đối tác của Invisalign trong thời gian bao lâu? The last question is for Dr. Smita. How long have you been a partner with Invisalign? How long have Dentsply Sirona been a partner of Align Technology? Since the time I think this workflow was invented with Omnicam. So Omnicam has been there in the market for almost 7 years, and I do not know at which stage of Omnicam. I think not really 7 years, but a few years ago when Align was on board and this workflow was validated. So Omnicam is there in the market, especially in the US and Europe. There are so many Omnicam users, so it's going to be there, and they really haven't mentioned that they're going to, cut off the ties with Dentsply Sirona or 3Shape. I think somewhere the strategy right now is to have more iTeros sold, so that more and more Invisalign users can buy iTero. But again, it depends on what clinicians want, and clinicians are not just doing Invisalign, they are looking at a scanner which can do everything all in one. Not everybody has the capacity to buy one scanner for ortho, one scanner for resto, and one for implant and things like that. So as of today, I can say if you're really looking at Invisalign plus restorative plus orthodontic, and so far, yes, what do you call it? The validation is still there. The alliance is still there. In fact, we are looking for, alliance to be more open to prime scan as well. Thì tôi cũng không nhớ được là cái mốc thời gian Invisalign là đối tác với Dentsply Sirona, nhưng mà từ khi cái Omnicam thì Omnicam là nó có trên thị trường khoảng 7 năm rồi, thì vào cái khoảng thời gian đó mình cũng cần cái thời gian để mình làm việc, để mình có hợp đồng, và hiện nay những cái hợp đồng ký kết giữa Align Technology với lại Omnicam nó vẫn còn hiệu lực, và chúng ta vẫn có thể gửi file từ Omnicam, từ máy scan Omnicam tới hãng Align Technology được. Và chúng tôi cũng hiểu được là quý bác sĩ không về cái hạn chế, mình không thể nào mua một máy để làm chỉnh nha, một máy scan để làm phục hình và implant, nên là tùy vào cái nhu cầu của mình. Nếu mà bác sĩ muốn chọn một loại máy scan nào, có thể vừa gửi file scan cho hãng Invisalign, vừa có thể làm phục hình, vừa có thể làm implant, thì cái Omnicam có thể là một cái lựa chọn cho các bác sĩ. Yeah, and I think I can also add on that there are many aligner brands that are available in the market. So
I think sooner or later it's not going to be just Invisalign that we hear. There will be other brands. Chúng tôi cũng chờ hãng Align mở cửa với cái Prime Scan, nhưng mà ngoài ra trên thị trường hiện giờ cũng có rất là nhiều hãng sản xuất khay chỉnh nha khác, chứ không phải chỉ có Invisalign, và những cái hãng khác nó đều chấp nhận file của Prime Scan. Không biết mình còn câu hỏi nào nữa không hả Mai? Dạ, câu hỏi số 9 là câu hỏi cuối của chương trình rồi chị. So we reach to the last question. Thank you very much for Dr. Smita and Dr. Sunshine. Thank you. Thank you. Sorry, I kept disconnecting in between. I don't know what was wrong with my network. So I hope I didn't miss any question or anything. Yeah. Sometimes I miss some of your words. Okay. Yes. Dạ vâng. Thank you so much for the translation. It was smooth. Thank you. Yes. Once again, thank you so much, Dr. Smita Pimple, Dr. Sunsen, and Dr. Hai Phụng spending time with us today. Your presentation is wonderful, and it will help our guests a lot in practice treatment in the future. Một lần nữa thì chúng tôi xin chân thành cảm ơn quý vị đã dành thời gian tham dự hội thảo, đặc biệt là ba vị khách mời của chúng ta ngày hôm nay, bác sĩ Smita Pimple, bác sĩ Xuân Sen và bác sĩ Hải Phụng. Chứng nhận tham dự và các thông tin về sản phẩm mà các diễn giả đã đề cập sẽ được Dentistry Cerec Việt Nam gửi qua email cho các bác sĩ trong tuần này ạ. Và Dentistry Cerec Việt Nam xin chào và hẹn gặp lại quý vị các bác sĩ trong các chương trình hội thảo tiếp theo. Chúc các bác sĩ một buổi tối tốt lành ạ. Thank you everyone, and we look forward to seeing you in our upcoming webinar. Have a great evening. Thank you. Good night, everybody. Thank you, Dr. Smita. Thank you. Cảm ơn công ty Dentistry Cerec và cảm ơn các bác sĩ. Thank you. Cảm ơn bác sĩ Hải Phụng. Cảm ơn các